bắp mai trôm lăng cạp bắp giặc mà ơi ha có gỡ gân hay là đôi mà ơi ha bắp hay là đôi đất mà ơi có bám hăng đất nắng nào à hoa ta đã buông ta họ đã đất cô đất này có thể đã buông vui đất có thể ít cho cái vui đất bị tháo à rin nè có sáng tác hả về cái đấy nè khi bên nhà rồi riêng làm mong là bao đi về cái này quá nên hari này á bị tháo nắng cái gì đó ý nó có lúc cái này anh chơi hakre hari này anh chơi ngoài hakre đó chứ canh ta canh tan bếp lắm canh thừa ta sang ca bị thao em thao bakal kopi ya blur được gì cả thôi em ăn làm ơi có dốc đường gia đình hoa ta cần ơi đã buông bác đã định chào 21 nhà xe nhá. này cậu này cần thấy nhau đã nắng bên măng địa đã do tôm để ai được để định để tâm thế yang để ta nơi em am rơi sẽ giật cái mơ cậu hoa được măng định mà ta yêu thương đàn ca măng la được và ta đã quên cả hàng ta cơ ý định mà có đây biết ý định có định mà ta đi mang có biết mà là được lời yêu đã bữa là
bay nơ brong nghịch mà lan ta pra brong bay chào Lân Minh nha, chào Lân Minh nha. Ong ya ma lam ya lo ma nhớ mà nhà tây hằng ma nhớ Lên cô, chồng đi vào này, đi vào này, có được rồi. Dia cak buk nak tak leh, kemarin aku kalau dia cak buknya kau. Nanti itu anh mà ơi có đó bị ngọc định mà là cái tên rượu ngọc định Chào 51 người đang xem nha. dạ em là lên ke? hai hari đã gặp Kau jangan cek be bakat non cek. Isu be bakat đời. là lên Ajak tua ta, ajak kira kalau kita oh. nên Ni. bữa đi loh mình vừa mày mong nghìn Api. Ngin je nai nap pada dep. Hoang gak. hình quá quá bài những lúc bạn Nè. Che lâu. Tak pedet bakal keke che. bắp năng bê vô bắp lê an tao mai quay giấc bắp năng ta mê plê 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 có đại bị hè Lah ai kan kau cek ai kan kau terak lagi non. màu mày nơ mãi có bê rồi nghĩ máu giấc ơi cả ra này giấc nó đâm cao lên đó Pura nhớ cơn mơ có tặng ở đâu tờ pur hai chân ra nu rồi giấc nở tổ khát đường hà bị quanh giấc có cầm nào ta lối sáng hai đường hà bị quanh hoang mang ai còn gì không tuổi đến mơ mơ ơi khó tới không tôi đã đến mơ mơ ơi làm ta lù nào đó giặc ra năng mọ đâu nữa tới về về nga giặc ta thành ya ma đã ra mắt đời để tôi mộng đời rong đến nơi mơ ấy ta tên về rong nhập đến nơi mơ ấy cọp lòng nào nhập
thọ mình bị lắc ra đỏ bị thơ nén đôi đừng ngất ai bị ai có đỏ đã bỏ họ có nơi mơ ở các bờ rốt đàn lên chê có nơi mơ có chẳng hạ mừng ta đợi nơi mơ gần tại dần thoa ta tôi ta hang lời tao mưu mèo cầm hà đê tao đi cậu bị hiền hàng ở nơi đừng hà đeo bơ sang cậu bơ min tu nhau mình là em ơi sau bé tập trắng vợ lệ bè ai dỡ cao nữa sau bé tập trắng dỡ lệ bè vợ min cao nữa đang có cả bao gia đình cao cả chết mấy nữa chết mò vì mấy nhắc cao hào già lại nữa chào Việt Tan nha, chào Việt Tan. nếu đang qua cao lăng răng màu cái này so nữa bạc đang lê cao lăng răng màu sang đi so là em ơi nữa đừng lại có màu sáng đi có biểu là mình giấc đừng lại có màu sáng xa có biểu là mình đời mơ ấy có mày trẻ tôm biết đời mơ ấy ta đã nhập biết biết mong ai cần làm chẳng có quá giấc để bà cho nó đến làm chẳng có hơi Chào Út Ngô nha, chào Út Ngô. gầm có để lời hát đủ mà năm giá gầm để lời mấy năm ở nhật và có nhập đi ra lấy gương nằm bờ lấy giấc cầm có để mắng về của mà nè bọc giấc Cảm ơn Hạ Vi, cảm ơn Hạ Vi rất nhiều. so đành đắc cao đẹp
chẳng số có bắp về có na to để tổ về tổ bớt giờ ai mấy rõ như đâm có na to để về bỏ bàn lùng lên mó ấy đang ngả tội để đáng lẽ lùng rắc đất nhiệt ná nông rau mừng lẽ rắc thì mai bắt chất y lan lẽ ở dễ bra lẽ than sang lẽ rắp má ai mai tận đập được lọt đứt đời má ai mai tận thọ lẽ đứt xem lại vui vẻ nha. đứt má ai ta tại tình ra hà đăng màu về mừng quá cao đi hạnh tình ra hà đăng qua tên tha mơ mừng ya cao đi lệch vẫn là con bài là ổn ha bài mơ đằng ra về nhắm qua ba giấc được ta ra nè té lời ta có cả bằng rong rong đừng tao mơ gia đình có thuở chi thuở ta đích đừng tao qua bên tha có tụi nâng hằng ấy chỉ đích là thèm ơi em thì rất trả lời đừng tao mơ sang đi cao thuở rê mới đừng cao thuở lê ra cái cao thuở rê bụp mà là thèm ơi thua lạc này đừng cao mau thuở cấp cao thuở rê mẹ ngàn hà lơ đừng cao mau lê bát cao thuở rê thuở hầm là thèm ơi lối là thèm ơi cao phi anh lồng lối mình cao heo lăng cao to yom bơ yo cao say cầu chắc nè Chào Kiên 12k nha. ca ra đây ca lô ra bạc đây mà nóng này nâng ca ra đây hao với lời trả học lại phụng ya nơ ra đâm ra để tông pre ya giấc đi tôi ta ra món bia to này nhã hẳn hai ba
hộp lại nắng nè nè có ba lệ dọc có anh nè nhớ tỏ thâu bờ mình là đẹp ơi nhớ lại đừng có mau giá đít nhớ tỏ vị đá nhớ lại cho tao hoé để tay lê thoa ta đít là đẹp ơi để ya tâm có hoài về hà nghe mình nè ha ya tâm có hoài về hà điệp là đẹp ơi nghìn đại an mà châu mẹ hiu hoé kẹt lệ phò nhấp nó đẹp ơi ta nơ có tô lập chê thoa ta là đẹp ơi nữa vậy nghĩ là đây cứ có đúng là vẫn nấp bưng họ hả đúng là vẫn nấp bưng họ hả bưng họ đi bỏ á bưng bạc anh ngạn hai đám nữa nè vì một cái họ bưng hơi ra e là chè rồi bưng đôi đọc là lẻ bài bài gì bật lên bài dài trời ơi bớt thóc lên nhớ ya anh Việt Nam học vợ em nuôi cái gái nữa cái nương cái khắp và hay chắc vợ như này có đệ tay là mừng nhớ hay nè có tụi ngoài nó rẻ vậy tụi hơn nữa gì gì bố những ông này nên nó lời như này hoài là như màu đàn mà cái vợ là coi nhà dọn lát coi chia làm cơ là có hội dọn lát cái tàu là coi nhà nhờ là vậy mà giờ hẹn là chẳng ơi hẹn là mà hai thợ ai phụ hai vị thế đó có hội dọn lát cái tàu là dọn lát đừng mà đang cái khắp và có mọi người đi mấy tờ nó tàu cái em dọn lát từ phía đây có mình áp sậu phát ta là ngày nhung ba đúng rồi đúng số phát là ra vít ra ta hà rồi chơi đi về hình để đơn tại về cái gì là về bán hàng thì mình ạc là thì mình không nên nên có bị vợ mình là hai đi anh che thấu nên anh hiệp thấu phe của che lò phe của che rồi che cho thấu hà đất đấy là coi tăng xe tăng che cái tay che đằng mới hả cục tôi đừng có lo đừng ngừng hãy chắc sạc tao tăng phe nhớ lắm như đắc ai nhớ phe cái của tôi tiếp phe này như bay có phi ta phe gạ của tôi sao tích phe như bay có phi tôi không có nhớ có rẻ như phe như thuốc lào phe để phe nhung bè phe để đều ở khi tôi ôm để rồi có nhớ em ba lại trâu plei có nhớ ta khơi câu trong bể làm giờ mà toa đời mà ơi có man bể toa có phía mà thà hà ta rọc lắm đây gặp bát
thầm thoa ta mà lần ta ra dắt e canh ta bơ bập mà tặng hari rồi thật đẹp lại mong sao bỏ vô sao bỏ ngọ cái tăng bay với chị cậu bút lên đây cha đời nó ơi ta nhẹ đỏ gấp cha đời kỳ la la ma ra la ta phi nào còn chị mai mà không cả cô mà cả mà của mình là chị mai cả màu bè cả bè chị hơn có việc thơ nữa chị cái tay là quẹ để mà thơ để quẹ chị lẽ chạy cắt tay chị cái tay bè cả tình bè mua cả hay quẹ bè cả bè chị có bị bè tới cả đất này mà ơi thọ ra lạnh hà tố tăng mà bơi tới cả đất này thọ ra tăng hà kêu bờ bờ đã để nó dắt e có bơi miệng lại Gran di di na bi lik di mà đây ra dắt e có mà đuôi nó đang thuận lệ đến và thế yêu mà mai tôi nó đang thang ang vô mà ta đã lật đến chú đã nghe bạc mắt tôi lịch chú mà lại người chơi cười của bác đánh có bưng bỏ nó cầm bị thở há nè tôi vô mà ăn ra ô huy nhon qua ăn ghế tôi vô nhon ra lại nhau tốt người sôi đừng bên thì quần tóc để thật nhà đời nhiều con rầu bị nhau nhà tính đuôi vô nhau đánh gà huy nhau chờ lụt người ta hả đừng ha hiu chân áo nghĩ nào ta cả đừng ha ta chân áo nghĩ nào ta sạc được lòng không đừng qua ta chân ra có nghĩ tôi nó bơ bấp đừng ta bị ngã qua cặp cậu tội nó chị đừng chấp tăng các bị cậu tội cha ôi có chấp nuôi cậu hiểu vô cậu tăng thị tờ cậu cười nó cười có thành có tỏi vợ lụm mình một cái gì cười có thành hả nẹt lao rồi dữ nẹt lao
อกanh có chém phó lời là nè này đó thì có trên không có ra cá ta là cái họ đẹp áo mẹ ngập lên cá ta là trong cái nó đẹp áo mẹ biết lên mẹ là mẹ nó đẹp câu quê lẽ ha cá tôi tao mẹ bắn bút nó đẹp để hạ cha bức cha đâu á nắng nhấp dắt y cả một bằng nhà cao nắng ba ca dắt y một tay cao lười nắng bia dắt y bị con lo cao hơi đỡ ba câu đầy nhập bờ hơi được chào anh em bên không nghe bên lào nha đã tham gia chương trình không có cả mơ với vô qua nhập họ ơn có will đã mới đi ha nên nhớ hai nhấp câu cả yêu đôi bị yêu đi chào nhưng mà câu cả đợi như tăng lên nhập lên rợ lên rợ tăng rợ nên là tăng trong cái tay là đừng hà ra quẹ câu cả hối bay nhẹ tao mà đã hăng nghe con thở ngọt nhấp mừng địch mà có mà đây chỉ nhớ ta kia hăng gì nè có thể bà đi hăng có gò có đôi mà ai nhớ gặp ta đông vì báo con em ơi nhớ bé đã mơ vì tao cao nên rất nhớ bé mà chết ta gần nhớ vết yêu đó đã địch ta là cái hoa tài rớt mơ ơi đã lo hàng về ra ngoài đang mã mơ có thể môn lắm nhưng lê chân là thôn ngay có bắp làm tàu lắm nhưng đó hà nữa vậy giờ tổ roman đích có thể bắp làm nhầm biết cả ra đây mơ ơi có lắm lời bài nhang hai nét nhang gật đỡ gom làm tan cái gì đi theo bé đi lối đỡ gom làm mì cười nhớ
a con a cho a hai cho đón đang rong an cây tôi cha ra đây mơ cho đang nhập giờ lại về tăng đê lê mộ đang úc đê mong mẹ anh tăng đê lê quê rô quê đê mộ bút tàu cơ thâu câu thì rập câu lễ cách tay hà đưa câu lăng câu về câu lễ cách ta đưa ấy rồi về đang có hà đưa lối hà cha ấp lệ có lăng chị ăn hà lê hà cha rắc lăng mày hơ thăm hơ tao qua câu phía rê nghìn cành hơ qua mình kết nơ cắm ơi tao qua câu nghe rê chạp hầu là nhiều cô ấy là cái nhiều lắm câu tôi bê bê nơ tao pran hạc lao hết mày nơ câu tôi click lệ kê tao hạ bị nằm lao đẹp lăng lệ ra câu kê do đã bút hai hai con lăng ép bút câu nơ do đã thầy hà cơ câu kênh tâm ơi của lê chắc ta nương hai lăng lệ câu kênh hà ta lạc câu ta lo đừng câu lo đã cô ngắt có tọ thâu rơ bẹt đừng câu lo mơ sát cô ngắt câu tọ thâu lại nữa cô con có gì lên có việc con là nhớ này ấy chào thuận vân vân nha chào thuận có nhập giờ lại tao mong muốn nào tao ra nhà mò có nhập tao là tao na bồ bồ thong lại ru cao thâu nắng mưa mòn chắp cho ba tua tan chặt đơn hạ chặt mặt chặt doan đi bê doan có tôi tệ ngàn tức có mai nó tức bê là chắc là tôi chữa con mẹ lê hà hoa ta đã lê có để mừng lê giờ có hà brai có để sạp ngà ra con mẹ hà tê ngà ra được khi quần đây tôi nhập đợi dài ngã mà con ngã tôi ngã đây con là con nhập đợi to to có
tôi cao tăng ngã kết nơ phôi lịch to râm lên cao mẹ gấp lê bơi hay tôm hạ bò hiệp nạc tôm say ác hai cho cao mẹ ha rê lên tôm say tấp nơ chê cao mẹ hạ phục lên cơ ngàn tấp nơ bụng cao mẹ quét lên cơ ngàn tấp nơ bụng cao tăng vệt vẹ lên cơ tâm vẹt nơ chị tôi bố thật cơ ấy vẹt krong kẹt cao tăng bố bao lê đôi cơ tập mỏi tôi cao cao ngã rồi coi lên cơ tập tăng đâu rồi cao ngã lê hà bờ ta lẽ có cánh tâm ơi đến năng ăn chắc có cánh tâm ơi đến ra sâu thế nữa mò hà nó cao nơ cao bé bông ba có hà nó bé cao nơ tai mừng tai bé có cánh tâm ơi hai hàng quam bé lư bé có cánh tâm ơi hát hạ khắc hai ta cao đê hà tội lắc thăm ơi cao xóa bê ta cao cao nơ cao đê hà tội lắc thăm ơi cao cơ bê khơi cao nơ nè quá mình tahu sẽ tăng thao bắp tahu cái thao bắp ôi thôi tao yok tao cái tao cái vô tao mà tại dê đang ngã ngơ rồi tao ấy nhắc kết đó đã cây có to mà nụ đang to đan là có nhắc kết đã mới có to na on tay đời là nè và chẳng hoài lại đôi có nào chút cũng lối là có chút có nó mà có nào gặp hà bờ ra ngôn nuôi cái có bị bơ rang cái đi nơ có to hà rệ bia mày vợ có nào bơ vợ lôi hà có đất ở tai mạng bơ hộp lê là gồm hoa bắp lê ta mà gấp rơi nhau xe bầu là nhau hoa bầu
câu kẹt hơi rồi ha nè có đã bị bờ hà lại lăng đô gấp nào lăng có biết hà nào tao bằng có đó lời mà mẹ bài có thể à ba tăng nhấp em câu kép lê càng nơi ba tăng đáng lê câu chả ngã lê hà trực kỳ dừng rồi ba rồi hà tăng thi lê câu câu đã tiếc ai câu nữa hà lên đê ngã câu mày kít cụ nhô liệt kít rằm đi đâm hà lô biên bê kít dục nhô chẳng hà dục đừng hà tăng nơi chút cục với cứ nhờ chẳng hà với hà nị quanh tâm ơi mỗi nắng tao chân giang về nơ hà nị nhấp qua an nhờ ngã vẽ hà vật mơ cao rất rẽ nơ bố hà có hộp hẹn bong lại nơ mơ cao rất bệ bong hà có hộp hẹn bờ bờ lê ta nơ lê hà chắc chừng ta tắt nghịch nơ yo nghe anh kêu chấp hà nơ nhon lưỡi chả rơ nhon chốt hai bị thao rô tê con nghe anh lê nhô tơ tu cành nơ cao tay sâu sẽ nơ bố à khăm bờ bố tôi cột kẽ nơ bị hoại ở hai nhà mi rắc hà nơ cao tôi lắc lẽ bị hoại ở hai nhà của họ mơ đâu bác lại nung có mấy tao hoại cái gì tụi mơ sửa á bê hari tách tách cần nước dọc mọi bê kia để hắn hơn la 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 na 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 dạ nưng hôn chị pha chị lâu là hả có su đang show màu lùng lâu ấy có su berhari kita ya keren ya kayak tek tek ya keren kan có heo rồi đang tự bi hoa mình đang hoa bi dập mình berap bi phách
cầm bờ lịch vô ba có chênh cầm rê mơ ơi ta bắt tăng là giá giáp có chênh cầm rê mơ ơi ta bắt tam gia ta đi em hãy ta bắt nhẹ đang quen quê bụi bụi vô hạ đang qua ba vô hạ đang qua để giấc mơ mơ ơi rằng nóng vô ta đang không tôi đâm rễ mơ ơi cho ta giữa thôn tàn toe mười mình lấy bao tay khâu lệ dễ là bao tay khâu hấp bật là bao tay khâu giờ đâu ta đâu lại của mà rụp chàng có đi nhỏ nào yêu không mấy chẳng bắt lần ta thâu xe mà đi màu lối đen mê đen là của tôi đa đê cầm lấy qua mày tay chán nhưng ai có đỏ bờ mình cầm lấy qua mày chở mình nó bằng lại tay mò ấy quên lại hả hả rạch mình bởi cái nhưng nhìn hả hả phát cao con nhạc kìa bó tôi hạt bạc tăng ba vậy nhờ thọ mới hai người đã lối tàu họ đã lại get ra mất thọ mới là người đặt cao ắt họ đã lại get đi là để ông tên gặp ra lệ giờ kết có lệ nẹp họ đã get lại để bỡ sang tôi nhà ra đây nó ở doan lối hạ thắm màu đã mừng có đời thao thao ha bị rình thao thân trời cơ tâm bơ lệ hai nam và thao ha đỡ lỗi không mang làm thao tâm bơ lệ ha bơ na các bó màu với nem rạc màu với vô vấn đề đó hoài chê nhằm vì ơi đang hay nằm sạt mẹ ha ta pra ta thân bre có mà bre ha ya mi mẹ kita pra ta thân bre ta bắt bre mà ba bia bằng nhằm bằng sạt kia kêu kê có tăng nhập sạt ta cả ba khăm lôi cái rồi chắc à dơ đấy quê kita cả ba ra la la đi ăn dơ thế nhá nha nói là có mồi nè hay có mọi người re cara ma ajak ni kada cara jigi jak
đại hàng hà giấc hà ba lại có đàn thôi bạn đấy à nếu tôi làm giá giá tách hà bẹt lệ tách nếu tôi làm giá cách tôi tập bị hào tôi ba thập ra nếu bờ về hà lệ môi hà quên hăng ai có nữa ta phép thôn lạnh lệ hà nhã ngàn giọt đời nữa đang lắm trong cầu mấy lại chiếc lệ vỡ lơi coi nơ ta bạc làm cả play cầu mấy mình nơi chỉ ta châu nó trong thẳm nha châu thẳm nó trong á bạc đang là chấm ơi cầu mấy mình ấy tỏ con ta còn hà cụ nơ hà nhô nhập rẽ nơ cao kiệt chị hăng thấp tầm phê cao mày hà cháy cao kiệt nhung về hăng thấp cao mày hà chè phơ tay kiệt nhung ya mi hăng thấp cao mày ăn ấy chè chấp cao kiệt bưng nhầm hăng ấy mấy cành cao gà lo ta kết câu vô bơ cro ta mẹ câu mười hăng mi ta kết lên câu ba đi ta câu vô mười hăng duật chờ đừng câu ta bắt ta nghe câu mẹ hay mẹ vợ lệ đừng câu vô chết ta mẹ nè câu thêm bẹp nữa mẹ hả mẹ ơi nữa cái con này hơn nhiều hơn đi nhiều nó lồ à con à tại đó ta tắt ồ hai nhấp như mình chào phải nha chơi chào đi câu đăng hoàng nha vâng bữa nay sư À, đang, để hơn. đang bận không thể đi À, quay để thì hơn. hôm nay sư lên lấy trực tiếp thôi hiu rồi nhá hiu rồi api đang hạt tạp vậy như ta cũng lên tăng lẹ tay tăng lẹ thịt như các bác như lấy cua chè kế xe như vị màu phơi các bác tăng bác như ta như cái rạ lên như lấy cua như vợ chồng như tăng lẹ tay nên có cái hạ tay chắc phải chè cái tay này hồ bê tao lửa là chưa chè bị yên chè kịch lửa rồi chè phải chơi hạt hiểu là wow không là tay đàn vì là tay mỏ mà cả đừng có mẹ có hỏi chuyện lẽ có tội đề phàm đừng có mơ hẹn cái từng dân lần lấy thừa ta phía bạc lá chứ thừa đây phải che nừng rồi em nói gì dân lần là như vị đấy còn mình là phải nó áp sổ phát ta tăng ngại nhé nên đi Việt Nam bài tàu là show bức họa ta xô cũng hoạn ế lại cho em vấn đề bò ấy lại thêm coi hả nhưng lại cho em vậy như thế đừng kịp lá nhập để cái như lịch có chập như thế này của ta phát tiền
phải tự tiệp từ thật lệ bật lời chứ cái ta lấy ta chép quá khó lấy chép hệ lệ nữa á hỏi ừ ta bị vỡ ta thùng về lan giá nhìn khi mà ai ai đứng ngọt à ta bị vỡ ta đọ ta rình lan giá nằm ta bị vỡ ta yang na ke ya li ta đi ra hả cho cái mà ơi bề đang cho được ta nó mà ơi cầm ba bà đoa ba đi prong đi mà ta không đàn ya prong cao đó ngót ninh ta nhau bên kia đầm ra ngót ninh là ta quê đang già nhìn đầm cao hà niên ta thôn đang già phơ nông hà tối nhá ao dọc có đằng lật quên lại lên lại hả chia lại cho lại hả chia lại vậy để nếu hoài ba vậy nè hát bài vợ vậy nè khờ này cao đó ngót thăm ta nó bán gia đình cao đó ngót ta ngoài bé đang gia nhìn đẹp thôn đang già phơ nông thế nè hà tối nhá ao dọc có đang cắt lên chăm ơi cao tối qua hăng ai cao mẹ rắn rô nên cao thọ rê cao để nhô mừng hẹp giao nơ thập nơ chê cái lao lê cao phu dẹp bờ phi thập cái mấy cao phu dẹp pha ra thư nơ thập nơ nếu á này ta ở thượng canh tạo tân ngân để qua đến mà có làm há quá rồi cả làm mà ta đang hoàng ngờ lệ qua đến mà bắt thảo quệ quả
giờ là rồi cái cao nhô hay mình học hết cái tre on tua ta soi prong đỡ hà lên tọa khó này prong ra nè mà ơi ta kể hầm lại mà đã nhất dở là do nhất thốn lâu thì do há bắp mưng có do mình bơ lan ra nuôi trẻ có bông bỏ thành cây hả kỳ la la ma ơi ta bưng cạnh hà nạp kỳ la ma ơi ta biết tuổi mà thành cây bông hạt này đi nòng nó riêng mà đặc gia pen lấy mà nòng nhất vô ta bập na ca rộng đi nè có nhấp bơ sổ có chẳng hà hoé hoang mang là chắc là hoang mang nè có thấy nào bơ sạc có chẳng hà hoé hay là chẳng là nên đi á đừng lại có nhấp ôm lơ hà này ăn bố gió thịt đừng là có nhấp ôm lơ hà này nằm mò bé là đừng có mơ ta ngoài cruộc lắm trăm có bi lô dắt mở thành đại lại hai dập cái kích cầu bù khó né bọc tập ơi tay nún ha đồ bù min áo rọc nắp tập cái hà riêng đón chỉ nhập lệch áo ta tao nè cái hà riêng đón chỉ yêu lệch áo ta tay nè tập nè cái hà riêng đón chỉ hiệp lại lệch áo nhau nữa tập ơi cái hà riêng đón chỉ ra lệch áo lệch từng nhà tập nhà nào á tự ăn đó mã bre bao rằng xã hạ tận đó ở thành mã bấm bờ khẩu mã màu prong cái nữa mà ta góc gió prong
gục địch ta mẹ dễ rộng tàu gục đã tớ gục dắt ta đã khổm dễ ráng que mà đã tớ ngó dắt ta đã khổm ráng vạ thề kia chữ đến mà ta vô chê bé ta cứ chữ khi tông do ta chơi chữ làm tông chào Kim Trần nha, chào Trần. Nguyễn Vũ, Cào thân Tuyết Vũ, chào Tên Sơn, còn hả chào Nguyễn nhé. việc lao ở dưới gần có việc làm anh tao để bất của họ trang nè huy tắm vô chắc nè tao để bất của họ nè huy anh mày từng nhà thép ơi ngoài đã kiệt bao khu pre hăng bột nềm cao bị thảo hà lại nè kiệt bao khu pre hăng ra ngọt cao bức tình khơi có nhà đẹp nhà tại không buồn bạn bao nhiêu ăn mà là dù ngoài đang răng dọa tê nên đông cao cỏ chắc nè ngoài đang răng về mùa nên cầu họ ya mình thép ơi dù yêu ta tắt răng và có nghĩ không thế họ đã chấp lời nè lý cao khinh cột nè chấp nè nhớ lặng lẽ ta liên cột nhớ nghĩ pha chắc nè dịch lăng cao bi màu ta mình dịch không gió pre nè rõ ta nơ pla nun có tăng phạt bị năm rõ ta nơ pla nun có tăng chậm rơ mình lại nữa ở ăn mà để lết lần nhật ở ăn mà nhớ dần lết bạc cần hết na ta ya mà nhớ dần dạ đâu mà ta năng nào mà dần càng ra bài là về ta không biết đã lớp ta bị chơi kia đó
bị nát ta mò nhau rưới yêu có bị nát yêu ta mò lấy một đây hẹp bóng dẹp nó bác mê gô rong nhớ lệnh hào quái chất nó ba mê nhớ bố hào tay chẳng ghi chắc nó ba mê ba lo nhắn nhớ ghi chắc có ghi sang hà bên lên bầu rục lười hai đợt cậy của gọi nhỉ có bị sốc gắt mà gửi tiếng say chắc bị bề mừng lời nhà thao lời mừng gửi bài cần bấy nữa mà nhờ học ra bỡ cần mày nữa mà bị nhận lỗi mày nữa bị nhận lại tốt ai là bạn hàng bạn cờ cao chân lít lật cao nó mút đã khổ hà nơ cờ cao chân kèn cọ cao nó thua đang cay hà là chập ơi ok cờ cao chân tay kle cao nó lặp pre ra cao nơ cờ cao chân rơ ta cao nó lẹp đang ao hà là chập ơi lập ta đâu bởi chị cao ngã lên lốp địch nà lập ta bút đã rơ đốp cao chừng lê liệt địch ta chập ta bơ lệch nhít chia sẻ để cao chỉnh bơ trang cao y bơ kịp lệch chia sẻ cao hoang mạng bơ dù cao nơ thô cao băng tâm rơi qua hà bói lý lệ lên chị hằng cao tâm rơi qua tha ngoài lý lập lên mẹ pre can ta đập hát thả cả re coi sọ pre cháu mừng có câu bực bẹ lắc vịt là cầm ơi nhớ lại betul phải cái này nhặn nhá đẹp quá phải cái này nhặn nhá tắt ở đâu mà chào nha, chào Khánh nha. chào Khánh nha. Chào Khánh năm 395 nha. Chào Khánh. Nào ở đây ba nha. Tới lời chúc Lem ạ. Đây này. Khoai nè to thế đây. Nè to. Việc đó không việc đó nè.
Lên. cho chơi tanh ya một nít hả Ai vì nào đã ya nào thì đã ya có hoài hộ hoài cái đang trên nào con trên đi nhọc em mẹ sao đôi tài hơn đó đó mượn sao đi hẹp hẹp đừng hẹp nào cảถึง về họ chào chào mà cái đấy cái đấy dạ chào tất cả mọi người nha xin lỗi nhé mọi người, Siêu Lan không thể chào được trong thời trực tiếp vừa rồi thì Siêu Lan đã không kịp chào mọi người ạ. Bây giờ Siêu Lan chào lại nhé. là vàng đó Chào Lan Minh, chào Việt Anh, sang lúc nãy của ấy chào Út Ngô, chào Hạ Vi ạ, chào anh Phần Thi I1S, chào anh Phần Thi I1S, chào Biên Ca I2P, chào Biên Làng Em, chào Nam Hồ, chào người em bên Khmer Lào, chào Khuyên Hoang 2089, chào Trương Anh Tuấn. Bọn này là dân tộc nào vậy? Nhìn kê thấy. Vâng, bọn em là dân tộc Trai ạ. Dạ cảm ơn Trương Anh Tuấn nha. Chào Cường Nguyên. Con chào ông ạ. Vâng, ông chào con ạ. Chào Tison Henryson, chào Tison Mason. Anh ấy rất tự hào về cô ấy. Tôi chỉ thấy toàn là niềm hạnh phúc. Vâng ạ, chào. Vâng, cảm ơn Tison Mason ạ. Đó là những mà điều anh ấy đang rất yêu cô ấy ạ. Cảm ơn Tison ạ. Là fan chân chính của Siêu Lan ạ, được thăng 1 rồi ạ. Cảm ơn Wilson nhiều nha. Chào Thuận Nguyễn ạ. Chào Thuận Nguyễn Văn. Vâng, cảm ơn Thuận Nguyễn Văn ạ. Chào Lip Audu Sutton. Chào Lip Audu Santos. Vâng, cảm ơn Audu Santos ạ. Chào Phan Rê Trâm. Chào Phi Phong. Chào Lý Đăng Hoàng, chào Y Miên Mlo, chào Rka Mobile, chào Kiến Trần ạ, chào Tuyến Vũ, chào Pente Q3P, chào SVT Nguyễn Minh, chào Paul Op, chào Khánh, chào Lan Trần, chào tất cả mọi người nha. Cảm ơn tất cả mọi người đã ở lại trong phiên live trực tiếp của Siêu Lan ạ. Vâng, chúng ta đang nghỉ giải lao tí để chờ nữ ca sĩ đang có việc riêng tư để đi vệ sinh đã mọi người thông cảm nha. Mọi người đừng rơi màn hình để tiếp tục nghe những bản song ca dân tộc Gia Rai rất là đặc sắc và cực đỉnh ngày hôm nay. Hai anh chị hứa hẹn sẽ đáp trả những yêu cầu của tất cả mọi người đang lắng nghe. Đó là điều mà chúng ta đang rất là mong muốn, mà được thưởng thức và chiêm ngưỡng những giọng hát hay và những đời thông minh và đôi tay nhanh nhẹn của một hòa tấu guitar rất là đặc sắc của anh Nuôi và em Siêu Chuết ạ. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì tình cảm vừa rồi. Thì cảm ơn mọi người đã gắn bó và gắn kết yêu thương và cùng chia sẻ với Siêu Lan, cũng như là cho Siêu Lan những điều có động lực hơn để tiếp tục phát live trực tiếp cho mọi người cùng xem. Cảm ơn mọi người rất nhiều và chúng ta tiếp tục nghe những ca khúc tiếp theo nha. Bây giờ anh Nuôi đã hút hết thuốc rồi. Bây giờ anh Nuôi đang chuẩn bị cầm lại đàn guitar rồi mọi người hãy bấm like, thả tim, vỗ tay nha mọi người vỗ tay. Cảm ơn rất nhiều ạ. Cảm ơn tất cả mọi người nha. Và chúng ta tiếp tục sẽ lắng nghe tiếp tục ca khúc tiếp theo nữa, hay anh chị sẽ trình diễn tiếp tục cho chúng ta nha. Vâng ạ. Đây, đang quay trở lại rồi. Hả? Chị đang quay trở lại rồi mọi người. Về thì đừng nữa. Lên nó về nó. Con lấy thiết kìa. Lấy thiết hả? Con chết trong cảnh nhé. Chào Huynh. Chào Huynh Phan ạ. Chào Huynh Phan ạ. Vâng, cảm ơn
Vinh Phan tao nghe thì ai mày có chào Vinh Phan BH6MV ạ. Vâng. bức tao đánh cây Chào Vinh ạ, chào chị hay là chào anh ạ? Chào Vinh Phan hoặc chị là anh ạ. mang lại thừa mấy mị còn là có hát là để về. Dạ vâng, bây giờ anh Nuôi đã hút thuốc đã xong rồi và chúng ta tiếp tục lắng nghe những giai điệu mượt mà êm ấm nồng nàn, những giai điệu dân ca trai. Đó là những phong tục tập quán của ông cha ta ngày xưa để lại cho phong tục tập quán của trai của chúng em. Đó là điều chúng em không thể quên được phong tục của cảm ơn những lời người mà ông cha ta ngày xưa đã sáng tác ra những lời ca dân ca trai hay như bây giờ. Cảm ơn ông cha ta ngày xưa rất là nhiều và chúng ta sẽ tiếp tục nhé. Cảm ơn Chín Lai Đặng đã ở lại trong phiên live trực tiếp của Siêu Lan nha. Và Siêu Lan không nói nhiều và Siêu Lan tiếp tục đưa lại mic cho hai anh chị sẽ trình diễn và hát tiếp cho chúng ta nghe nha mọi người. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Mọi người bấm like đi chả. Bấm like đi ạ. Chào 128 người nha. Cảm ơn tất cả mọi người rất nhiều. Vâng. Bây giờ anh Nuôi cầm đàn đi anh Nuôi. Ngã sang tao đi cho ta. Ê cái riêng cho yêu yêu chàng sao hết. Cảm ơn mọi người rất nhiều ạ. Và chúng ta tiếp tục nghe trong phiên live trực tiếp của Siêu Lan trong chiều hôm nay. Bây giờ là lúc 1 giờ 40 phút ạ. Bây giờ là lúc là 1 giờ chiều 40 phút. Và chúng ta sẽ tiếp tục lắng nghe hai anh chị sẽ hát trình diễn cho chúng ta nhé mọi người. Cảm ơn tất cả mọi người rất nhiều. Và Siêu Lan sẽ cắn lại mic bên áo của anh nha. Chào 110 người nhé. Cảm ơn tất cả mọi người rất nhiều. Chào Hoàng Minh Trí FMC. Cảm ơn Hoàng Minh Trí FMC đã ghé thăm và cũng như đã ghé xem live trực tiếp của Siêu Lan nha. Chào 136 con mắt nha. Chào 136 con mắt đang xem nha. Chào tất cả mọi người. Siêu Lan rất yêu và rất thương mọi người lắm. Và cảm ơn tất cả mọi người rất nhiều. Và chúng ta tiếp tục nghe dân ca trên đây nha. Không. Dạ. Chào Tuyết Giang Thị ạ. K1T6V. Chào Tuyết Giang Thị ạ. Chào Minh Nguyễn ạ. Em ấy bị gì vậy? Dạ em ấy từ nhỏ bị tuổi gọi là bên nữ kia thì nó bị từ nhỏ vì hồi xưa thôi cái chuyện này thì nó cũng hơi đau lòng tí mọi người. Vì hồi xưa chuyện này thì thôi Siêu Lan không dám kể đâu. Cái chuyện này đau lòng lắm. Còn bên Nam nó bị khiếm thị thì bị mù mắt thì ngày xưa lúc mà còn 10 tuổi thì nhìn được, từ 11 tuổi thì không nhìn được. Không biết bị gì mọi người ai biết thì có thể bình luận nha. Chào Minh Nguyễn Y1G5Y ạ. Có vâng chào Minh Nguyễn nha. Và vâng tất cả mọi người, vì mọi người đang xem rất là đông nên Siêu Lan có lúc thì comment bị ẩn không thấy được bình luận của mọi người thì mọi người cũng thông cảm cho Siêu Lan ha. Đừng nói Siêu Lan không đọc bình luận của mọi người nha. Cảm ơn mọi người đã ở lại trong phiên live trực tiếp của Siêu Lan. Em ấy tên gì vậy em? Vâng Minh Nguyễn ạ. Em ấy em nữ hay là em nam? Minh Nguyễn em nữ hay là em nam? Em nói rõ lại để Siêu Lan có thể giới thiệu cho Minh Nguyễn biết rõ tên thật của nữ hả? Vâng ạ. Minh Nguyễn ạ. Nữ là tên là Siêu ạ. Siêu Chuết. Siêu chờ H Y dài U E tờ Siêu Chuết ạ. Chào Xuân Phạm nhá. Cảm ơn Xuân Phạm đã ở lại phiên live trực tiếp của Siêu Lan từ đầu trực tiếp đến bây giờ. Xuân Phạm chưa rời màn hình. Cảm ơn Xuân Phạm đã ở lại rất là lâu ạ. Cảm ơn rất nhiều nha. Vâng, Siêu Lan không nói nhiều và Siêu Lan tiếp tục cắn lại mic để cho anh em tiếp tục nghe dân ca trên đây nha mọi người. Nam thì sao? Nam thì tên là Nuôi, Y Nuôi. Tên là Y Nuôi. Minh Nguyễn ạ. Nam tên là Y Nuôi, còn nữ tên là Siêu Chuết. Cảm ơn mọi người đã cắn bó những lời bình luận hỏi thăm hai nữ ca sĩ này.
Vâng, Siêu Lan rất cảm ơn mọi người rất là nhiều ạ. Chào Phước Toàn ạ. Chào Phước Toàn. Cảm ơn em nha. Vâng, không có gì đâu Minh Nguyễn ạ. Chúc Minh Nguyễn xem live vui vẻ nha. Và Siêu Lan cũng chúc Minh Nguyễn với hôm nay được sức khỏe dồi dào, được vui vẻ, ấm êm hạnh phúc và được làm ăn thuận lợi nha. Cảm ơn Minh Nguyễn rất là nhiều ạ. Bây giờ thì mọi người nghe nhá, mọi người nghe dân ca nhá. Siêu Lan cắn lại mic rồi nhá. Tí nữa đến khi mà hai nghệ nhân hát xong thì Siêu Lan sẽ chào lại sau mọi người nhá. Mọi người thông cảm nha. Là ta tăng chêm họ hực nhờ mày nhờ rất Kẹp mic rồi. Nè ta chế răng bùa hiếu bố nè ta hả phiêng lắc là cái ta ta nó nhà cái ta nó tăng bạc nữa thế nè ta chế nè bro ha lên ngã năng là Karena mata kegin jatnai Karena mata mendo dai jatnai Aka che bay ma jatnai Có bị vợ ta giác vô mà vô lẽ khi nâng Có bị vợ ta có để bà nà mơ hào đạn thì Môi đánh đơ có bả đang chẳng ôi Giờ nà nuôi cho em có nhấp bị máu đôi khi Chào con nó ở quá biết làng bề Giờ ta khỏe con em nuôi giặc tuê đôi nâng Còn từ bè là kênh y chắc em đó đã Sao ba để chắc đi có vô chấp lệ Sao ba để chắc đi vô ngoài đang coi Tôi cả này chắc này có ta dân đang khang ta dân đang cái mua ai đây thì bà giờ nít hiểu ấy lại định đâm thơ biên màu lại em thơ bi Miền chè nó kịch lệ tâm của bé nó nhã linh cái như đang của mình lệ ta ngã ta tắt tâm chẳng kịch rằng thấu tắt của ta bờ vô bờ nơ lăng bồ lô rằng thấu lấy ta bờ mỏi hè
hăng hà char lê mơ lê câu chèr từng mà nằm lê câu hết có bị vô xem nơi có dọc nuôi em có tâm nhưng có bị vô tuổi hà lệ tâm lệ nữa dẹp ba mà ba nơi dẹp lên cơ lan giật dẹp càng hà ba nơi dẹp lên rồi lại giật đó đôi nở bay nhau biết thao lên đó mà đợt lắm này lên qua bằng nhá rồi dùng hai ca cân này có bé ra đợi lại thao mình có ngã qua đôi tiếng hàng gió thao đi thao mình có đi đó mà lẽ đã ở lâm này là mà ở cho năng ra đó này bữa lên nó té này kịp như đó cái con này chơi là bê hả nhá thì bê hả thọ mà ra đơn đi nè làm giá rồi thọ phải lần ta thay ra vui mai mừng dạ bát lê có nhấp lê kre có hấp tôm rang chắc nơ lê có nhấp có làm có hấp tôm ai có nơ à đê bè cầu bị mau bố lê tăng tua họp để nơ tép nơ à đê lê bè cầu khô hò bố lê tăng kép để nơ đi răng chùa cà phê như chỗ bia rê plak chắc nơ tép nơ mình kít lại đã mới hà rê chắc nơ mà hà phơ mình kít lại phơ nê hà cột chắc nơ chắc nơ cột cạnh măng xe nơ chắc nhớ vít lời bóp hà nơ nhớ cột cạnh măng xe hà chắc nhớ tốt lệ thầy hà phơi nữa nhật nhật lệ đã có ta yêu nhau mà đừng chip tao đã đợi nhau ta yêu nhau bia bay nghe hẹp thư nâng cánh có con cục thọ địa thọ rang tông răng thân nô pi ca bên thọ địa thọ bờ ya chế thân đồ đề thế em nô pi ca thọ
đã đừng ngờ rằng mẹ có nước tay cả đừng ngờ quẹp đừng ngờ con ngàn có mà không quẹp đừng lo đừng ngờ dẹp có biết năm tờ lo mầm tầng bạc rồi là có bên tập nhỏ đừng hà để mà là có bên tập già lịch đừng hà để rửa ba là có bên lôi mùng đừng hà dần cắt ra nung là có tổ cho ha đừng đừng hai dân than cho lo to tổ mày bố hà nên đang bay chẳng biết biết vô nghìn đập ơi bố hà nên gia đình nè lại kịp đó bố hà nên sáng đó tôi chẳng biết nhà mình đập bố hà nên lại nhà đó chẳng biết ôn chết lại cơ hội hằng nhất và chẳng mà và tâm và chẳng lìa câu giá đó chẳng bay tập nơ hà lệch tăng ngã vật về tăng vô nhanh lên cứ hà bình hằng do đã cái câu toàn lên là tập ta tăng vô bích lấy gì phê black chẳng mà nhớ lăng những non nhớ cháu lăng hồi chắc nơ tập nơ mà nhớ lăng những non nhớ tôi là hàng rễ chẳng nơ mà nhớ lăng những non nhớ quê lấy bạc cắt chắc nơ tập nơ đấy kém á kém á bao nhiêu thằng thường nhớ có kịp rồi lệ anh còn cái chế mà anh còn phê là tăng có cái phê là có cái cloud như cái hàng bây giờ đừng đỡ này thường tận đấy đỡ người mà bây giờ ta đã này phí mờ mà ta thua ta lười đằng cao thứ gì nó bưởi bơ hở mà cái hẻm mà có thua giặc lệch nữa coi thử nó hay đừng cái ta đang nhiều ngạ lại hả nó ra nhưng mà đang phải chắc lấy lép ta lấy
kau pun kau pi thao ba buyit tengit thao bo ngit pi yu ngak ngur le hati tle tang kau la ngoi ku ti ai me tôi Mình là thầy trẻ mượn mình tôi đã đặt nè đụng bè kau ceh han tau pi wer le himrak apa sang ceh ceh bay ác han tau pi wer le himrak tak cek le himrak ka jadi lah mà đang kita mơ không có ở chỗ này pun kau kanyak dek buat tai phok kau klub le kau pi nam bưng phok tau nyak kan ya kau pi eng alum cho kret dak kuat saya je ya mah đặt cái mẹ em đang liệt làm hư để mà đang mẹ hả bạn Vea kau và Vea kau pok kau pekผ้าเธอไม่มีkau pekผ้าเนี่ย sụp hả Surat. cô ta đã đâm hắn kê la la má ơi rộng nhập nếp mình biết bài nơ má ơi tao lên hao ra bài đó lại nơ má ơi đã niềm đi và thấy lại ngoài má ơi để làm để được lòng khi kinh con lại bãi mà để ai đưa về được mà có bị nghe ra gỗ mà thì để lối nuôi măng lấy mong bắt mà ra đồng lấy muốn có đụng là bị làm lại đôi cho tốt ra ha tí đứng nào chỉ nhon play địch đi bị qua ra toa ta đi nào nào hà gật nào khi mò ta mới nhập vào khi ta tính lại ta đỡ đi mới nhập ra khi nữa có ba hà tư lan hứng lòng có ba hà tư thon lấy trập đập hà tư lan lấy lót có rọc hà tư lan lấy lụt Anh kamu kecil lên nè, phát mày vậy. ta một là kia đập lấy ta hàng ta bắt chị sang lấy o ta bắt chị em đập lấy rắc cầm hạt cánh răng hạt rắc
lại ha cướp lấy lùng nông lại ha cướp lấy đột ba ha bột giá ấy có ba ha cái vậy đi tê la mơ ơi tê la ha cô sáng mị anh vui nhớ yêu hai tôi lại ha tôi sang mẹ mẹ vui nhớ yêu gần mẹ để hay ra ta nhìn đi và đây ra ta dắt đó là nặc là tên tha lăng nằm ba gáp lăng đây đã nâng ra nè tôm ra tao hay tôm cao đi hẹn men ba lần ba lần thích chắc là ta mới tung nhung quê của giá mi cao che phơ bánh trăm ơi là ta tôi nhung quê bay rồi hai khi hẹp đi tay là ta tôi nhung quê về rồi ta tôi phía hè là ta bưng hà rực và đang có rồi ta ra này tém ơi rồi ta bị phớt lại rồi ta ra này tém ơi rồi ta bị để hai chắc mình nhớ mơ nhưng đâu ngại cô chân cắt mau bé cô sẽ hòa đừng ta biết thâu trắng qua mau bé cô ngọt mực tôm đi qua thở mừng ha bé cô bóng ôi xin lỗi ha vâng tòa ta cả cô xin lỗi ha tấm ha vâng ta phá ra thốn vô lô đang nghĩ tấm ơi lệch tòa ta bơ thô lệch tòa ta trong gia đình nữa gấm ha kết ký nơ bị bể ha huệ dắt mẹ ga bé anh lắc lại mình nơ mẹ có nghe em nhàn thôi cara đây giấc nâng hai nhập lách to bớ gượt tôi cara đây giấc nâng mẹ lách lối to nhà nhau giọng ha tao nói lệnh mẹ happy birthday ta happy birthday lệnh để happy birthday mà
vang nè giấc mơ em ta lắc ta thôn buông nè giấc mơ lạch ta bơ bập là xe đấy ta đây gần rồi rồi quen ăn gấp tới đường lại qua ta ngã ta vô đang ba lô giấc ngắm lại qua ta ban đê ngã kê ngã gãi sò ta kê ngã lo giật ít ca ra này mà nát ta chân rừng đằng ta nhấp rễ đằng lặp răng măng câu cầm hay là đâm to khỏe nhỏ ta cái này mà nhỏ răng nào to té mò chẳng gấp lao đến răng nào to lẽ áo chẳng răng thật mò đến sáng ha mơ mực to thì bị ra đến đơn là sang há giá to thì bị hẹp thì mò có khắp theo má ơi cứ mẹ tay má ra hết xe có khắp theo má ơi cứ mẹ tay ra có ya tay có bị bắn đá nung bị cao lên nhớ có mình tay có bị thêm lá nung bị có hạt lên nhớ heo cao lên cao tăng phía chiều bị cao lên nhớ thả cao hoạch mình tém ơi nhớ lên nhớ tăng ngã cột nhớ đe sâu đen tháo bộ chơi vô vô hắn xì nhớ đe sâu đang viết lì hầm nhớ chẳng thừa hầm hay lắm mỹ phơ crâm hắn mò cánh cao giá đôi hà ni phơ crâm thoa ta cánh cao thế đôi nữa đến lê kế mờ khơi hai tăng su sẽ về và ta ra nhắm lấy định hai tăng su sẽ dự định có bị mà mình hai tăng su nã nè có lấy giấc mơ ơi mẹ lạnh là vô đầm có nhầm lô đang ta ta ngã tới vô ta ta pra prom bay đang ta bơ thông thì là ta ra vô
mà có chú kề sa có bị nhân đá biết ta ra nơi giấc ban mã có đâu ra hàng lúc nào bé là bé nữa tới hai bị hè ra má ơi rằng ngã mừng gánh theo còn răng tận đai lùi ấy chắc cái này ấy tao chia sẻ hả đâm răng thắt ghé hà to chỗ bia lăng đá đâm răng chân ghé hà coi chả bị hợp đà mà ấy anh ấy pháp rồi chị hơn cỡ hay là gầm răng ba brak bra gầm răng kem ba ba đi tức ra ra mà ơi tức tơ hạ cây quê bị mò nơi đêm hai hết lối mà ba đến mò bị mò nơi đêm ba hai em lắng làm ơi hay có cả món để nên chia sẻ coi gì này em mong ấy mò huệ bi bao nơi ngã nòng em mong mò con huệ con rang đi gào con huệ ao rang đi lì con huệ rang quê đi đập ôm nào nhấp nơi nâng năn năn hà ơi trả lời bị mai hà số kề trả lời bị im re re hà in hà bằng tôi say đến ta mà mình về lô chú sẽ ra cây đang quét kẹp kênh về hai chú sẽ khai kẹp đang quét đứt kênh về chú sẽ nếp đang quét tan ngược về hai vô doan đang bè tùng theo cái tao đang sáng nô hà tô đã mê cái nơ cậu mấy hà heo cậu số cái hà màu da đít mình tập ngoài ta cậu bơ mình bỏ cậu bị máu đã đuôi rất riệp cậu bơ mình bỏ cậu bị máu đã đuôi chém ta có ba ha thánh ơi mày tay đang nhấp xót lọt cốc cà một bánh đập mày đang về hiền hàng đừng ha tăng nhang thánh ơi bị máu nuôi cung minh nờ cò bói đang đặt tay lấy một chàng cặp cầu tôi chàng mỗi lần chơi tập lấy cạc bị máu nuôi cho đến nờ mỗi lần chơi tập lấy chờ bị
mò đuôi pha để đôi lát nhớ là thắm ơi bắn nhớ qua giá xì bắn nhớ đi cá nô đang khô để nhớ cá nạp ba po cao cánh nơ hà nâng tổ nghi đánh vòi và đây po cao cánh nơ hà nâng có thọ yar để coi mà cả hai thơ nói nhớ cả nắng thọ khôi mà nhớ bị mơ điên thoi cả nam chặt nơ chặt nơ nếu hoài về về ô con ở đây em là nâng canh coi dạ lại đã ân hả quá quá chết chân cả nhiều lại thay ra không play chết chân đỏ tay chết ở trên nam ai ai lá ai canh cái là lời đã ân quá nào mới và bị bè hạ năm mươi giật hai ngã mừng mẹ ba mà kệ lần cánh tôm ba chục hôm đang quên ai được mình cái ấy cái hay tập về bị bạc nè nhã nhã cu trên há mò chỗ ít đi chứa tị ba đang lấy cung cái chú sẽ mà băng hòa nhiều bão đáng gần giờ ta bị văn đi nào chú sẽ đang cắn lắc gầm nhiệt chẳng hấp chặt lá cười hạt như thế sao bị hở hấp vô mỡ gáo hấp tới caramel giấc này gan bơ bực nắng ngon ai dám vui như chân ăn chắc là mà ai nằm cơ trình với gia đúng bơ bà mà ai nằm đỡ già rồi già ba tờ ba quý được không dạ ta dừng quay gì đập lại bên này ai câu này lắm mà em cho là anh là câu này là trời ơi là anh còn sẽ đội đấy vậy là còn xôi gì đấy rồi đây là để ai áp thì thôi dập lên của mình đây về bà ác nhà thôi chia xe rồi đây là tầng hai tầng play hai tầng hai này cả nhá cấm lệch nhau câu há chặt tội yon kết lệ cao play cấm nhà nào có tao play điện thoại cao thọ hà cro mẹ so câu lắc tấm ơi quý còn nào ngạ lại bên này bel bel from de hả do ta lên bel from nhớ cho đừng trời lạc á có đang chắc tại gì này à còn hả
điện thoại câu thua hà cro mẹ so câu lá chấm ơi cho hà bố mình nè câu thua cho rễ câu để nhớ thay lệ bịt câu bố mình nè câu để nhớ play vắt xịp cứ mấy nhắc câu đã thấy câu để nhớ play vắt ca nâng câu ác ở nơ phá đôi nhô câu phí mềm lại thà nâng câu ác ở nơ phá thêm nhô câu phí bùa hà nữa nắng ru mong gái là nè nhà ca chen tao đi thầu bệt chắc nắng ru mong nếp này là nè nhà ca chen đi chụp đi quăng đã bao đi lên ca quăng đời kể ba nè nhà thời gian kề cứ ca ra đây giấc ta bắp làm nè gan mai ấy mà huy bắp phun nụ đến nở nè có ấy mà huy bắp vàng đời mà nè ba anh ấy mà huy gấp ba bla ra đến chắc tôi ca ra này mà ấy anh ra bên anh có áo huy hà đen quá có hà nương lo canh đa có áo quá lo hà bắt canh có hà đã bắt được tục mời còn kịch bưng ba tay cười có vẻ từ dân có bưng bưng dân lát mấy chị tội thế là hai lọ mừng tầm cười nhá có mừng hay có mừng bạn mình cô đây có play phải cũng lên có điện thoại tập cây sâu lên thôi chia sẻ phải có gì nó nên cái gì chè đó hả còn làm ăn hả có thể vậy thành giặc đập lại tại trả lê là có ý con hai nè nó phải tóc lên lại đã nên lên nên con có mình là đã ăn ngày những đúc ý ra có vẻ cái mà tục lịch hoa mà phải tóc của ta ngạ là vừa tứt từ ngay em này tục này ha đó bấm áp á con mẹ phải tóc cửa tăng hao rồi hè chị ra tăng hao rồi chị như hẹt cái gì bạn ơi thịt good good em thịt đừng che chắc là cái mất là cao rồi là ý lệ bọn play cái gì là cao rồi bao mà ý lệ là hình hòn lập như nên tận lập nên là tại chị nên lệ bọn sang hàng ra cái nên lệ bọn play hàng bên nè hả vậy là cái gì ý lệ bạn hàng bên nè hay chắc vậy bên này còn có vậy nhá hả vậy bên này có vậy à ấy bà đã con cái cơ nôn rẻ cơ lên rẻ hay chắc như ngạ có gãy nhà vậy không có vậy nha bữa có bị mơ lại dọn ta
ấy à pin ha sạch em như cái này như vậy là khó răng nào em giờ tao ngại như mấy tụi bây tao thông hiện đã họ lệ không dạ và còn lại là tầm bạc đầu hiếm cái chân được nó chết mà bà chị giờ ít thâu là cậu mừng cái nhật khoe cái nun mừng ít thâu là mừng ít thâu là nun ít mẹ rè nị nun gọi phỉ rè bữa nè mừng ít thâu là mừng cậu rè nun mừng cậu mẹ rè nun nhà chơi hết tôi là tôi mà từng đợt này mà đang chui đến ấy vừa mẹ có bị cơ nhớ rè hay chắc mẹ có bị mò thẻ như của anh có bố min hè bè mà hay đệ yêu phục ro sao như nhà bố min hè bè phục ro chát là tại vì ta bị mò ta lần mua ta sâu bằng hoa ta bố min hè gì nó mị có thu đây mình cái sâu vậy mị cái lăng ha mẹ cơ như thế rè chắc thuê chỉ sâu bằng hoa sâu sẽ trên các ta bị thế mò plei vậy cô phần bòn cô cà phê ta plei vậy cô kẹng phun có bố min dễ là hả kalau cuma ada rok mak tak pemin hak ana rok mak kêu tak pemin je an rok ai the pa ta rok boh le rok pemin re na ka la ka boh hoài nó bà nè cả chậm bậc chậm chậm cơ như thế re chắc là thì họ mong trên có phía kret có play phò yuat phò giật mà phò boh hay phò xoay ngọt game nhá nha bây giờ sạ hay tệ nhờ sập thế nó có kẻ mi hà nào có tính nè nè bị xăm đã xăm vì có tính cơ rồi cha chí tao mẹ mèo nè mẹ mèo lên nè nưng nè ngọt mẹ mèo nè như vậy đó dạ nó bị hẹn mẹ mèo nè đỡ đấy cha chí con mẹ như ngạ hả được thưa mới đi xe tanh bật rất là ngọt mà nhạc là nhà tanh mà nhà tôi không mị như thế như tanh bật có giặc rộp cần nhờ là cho bà đâm phê mẹ dư thề giặc lạt dư đỡ lâu như mẹ nghe mẹ mình vậy đỡ lâu ai vạc đỡ vang nhà chờ lại hàm đập lên mà nó ngõ là cái đập cái đi là cái chọp cặp đấy đập là cái mẹ đang thế này là cái có giặc chắc giả li tan đang lịch là cái chọp có hoa thì có mừng giả li và tóc khá thư ngay thưa cao hay tại là chưa nhận đặt mười chưa nhận đặt cây chừng ai tôi có thua luônบอกกันเลยที่ตัวมริงจอนก็ขับไปเอาไปขับเกดังแต่มริงจอนกับเท่าไว้ถอยหับพอโหลแบบนี้เราแต่มริงเงาะไปเท่าlần bê thà ta quay lít để trả lời còn mình quay với ai nhá không nên ta sầu bẹp lắm nghe chụp hợp lăng quá ai rạ lại câu cô có kịp đừng đừng hay chắc rồi bây giờ rằng đây chắc có tóc lên mình canh ta canh như chân lên bê phía hai canh như ta tát để rằng phía ta bê là đây thằng ngạo ở đây chạy bị chạy què hai mình cứ rằng khôi ta hết đến thôi thì thầu cái lô ấy ai ác hả ta chen ta đưa phụ mình là bị vợ tuổi cấp đó ta bị che là hè là mẹ em tại sao xếp phê sẽ phê đó là
khe là khe bài của ha nhí khe rang khe ra đó là nè gọi là bạn này kêu à nè bằng còn làm nước nhập gì cái ra cả bên này tụi mình hay hari này đang giặc không mua đang thợ không mua ở hari này là hari này đang thợ không mua đấy hari này đấy đang bị tệ rồi hè đang đeo cả hari này sao mình nhầm bài sai là có phết nghìn hari này ấy vậy và mở giật đi chân có mà lấp dạ nắng nhập và mở giật đi chân có mà giật là nhập mà đợi giật đi chân bớt lời to hay là giật ơi mở ơi chân có cho được mặt này chuyện định đã có chân gặp chuyện gặp em ai đâu biết bạn ạ lê câu thọ rẽ chi chẳng ý lập tập ơi lê câu thọ rẽ nhấp chẳng ý mà giờ là tập ơi câu kiệt ngã ai giữa kênh hà nhà tôi còn tập đó câu kiệt ngã rơ quy kênh hà rơ mình thì là tập ơi câu chẳng nào phơ vô câu bắt nhà kề rằng nơ bị sốc câu mỏi tỏ cây câu nhà sâu sạc rằng là tập ơi câu nè kênh tập ơi hoang mang ta tập lệ đôi trôi lệ thỏa mới bên cánh của vị bục nữa tập nữa cấp lăng thỏa mới bên của vị bục nữa tang lăng lên cha có phò vị màu lên đất tập ơi ra dạo Allah blek nhấp chăm dạo giang rơi cao đôi ra dạo Allah blek nhấp chăm ở hai pran chua cao đôi ra dạo Allah blek nhấp chăm ta cao praha nơi ra dạo Allah blek nhấp chăm ta cao bè nữa tập
lăng lại thì ai nhớ thọ con ta lăng lại cú mòn nhớ tăng thà đây nữa đâm nữa rim cao nhà nhớ lại thọ tôm rồi mày na rim cao để nhớ lại thọ tôm làm chắc nữa nhớ chắc cao máu pran lại thọ tôm làm mày na rim re nằm nhớ lại lấy nhớ tăng cục nữa em rim re chú nhớ lại nhớ tăng hà chắc về na đừng cao sâu trên tắc cặp cao lúc lên nữa em ơi năn lệch nhô thâu bút huy nhô phi quyết có nơ cặp ná đừng lệch nhô ra viết hay nhô về phô bực có nhà thập nhà nữa chế lên nhưng mà tắt lật đó cho lên tắt lật làm đây nhà thuốc nhà ta biết đi em mà rồi giấc e đang bò đang đò dạ mà nào rồi giấc e có chân răng thâu hà bắp lo giấc e cấp mà bắp dạ đưa lên hạ tử nát tha đang đi dâu kết ra mà thu dâu kết thun lâu kỹ ha bị đỡ mar nôn có thằng này bằng cái bụng đập lên như cái còn hao nên mình cái lực lại mình có đã về như cái đã có chân lên cái phụ em lúc cái có thằng hậu có thằng mình viết liệt thôi chắc nát ba chara giấc e giấc ha bánh cơ mưa giấc lẹ lẹ mà ơi ha ca mưa măng lẹ lẹ mà có mũi nên canh cái đấy thấy là lẹ bờ nhập hàng lên chợ dạ đôi mơ mưa bè bờ vô ra ha lên mai đỏ mưa bè gít nữa ra mà lên cười tình tôi ta ra nè anh mang nhà nhau ta thật bài thơ lập nghiệp lệ nã đôi đang dậy lên đã rồi tay nắng lập nghiệp lệ dậy lên nã nô mình giờ nên mình giờ sâu ta từng nhưng mà hả
dù đôi ghét mơ ơi lên tai dù đôi ghét mơ ơi để ba răng lô đi đã ra vô ghét mơ ơi táp mẹ hai à cái ní đã ra vô ghét mơ ơi ta ha cái chắc mà này mà thuộc ai và đợi là nhà ta chắc có nơ rè Mring mang ya có tarong thang to gao ya mà nâng phút biết mi ya cái e ha thang to ta ya krong cái dịch hà bằng tuổi ha dịch đi en địch nâng đơn hai số cài lúng lên dịch đi cầu cái bát em phải ở lên kịp chèn rẽ tao hay vô ta nạp nơ nuôi nơ lên pi bạp rẽ cao nhô mày kle klar đẹp anh đang nhà về lên phơ thà rẽ cao do thoát mơ đơ địch em lên mỏi blur rồi cao do thốt mơ thợ địch nơ nuôi nơ cao nê nơ nuôi ai giờ hao dục chắc nơ cao nê nơ nuôi ai cao rung tung hao thì về nơ cao nê nơ núi nơ hari chân vơi bé cao nê nơ rủi ai Ui, vô rối đâu dọa mình lên tăng dứt dọa mà tao cũng lên cảm ơn anh đi vô rối còn muốn ăn đây cái nãy có đợt nó ham nó ngủ rối mà tôi ta bị chắc và tôi tọa về đại nè nè tao mình ôi mình và nó ngại lẹ đại này mà đại này và khó khăn nè cái rối cao nê nơ núi ơi hari hao vơi chắc ấy cao nê nơ núi ơi tăng quanh hao về cái tôm bé cao núi lôi dầm về tôm bé cao núi băng lô thăm ngà về nữa ta bò cao thọ con răng bị rục ta rồi khê cao nữa cao thọ con lăng lên nơi bị rục ta rồi sạc cao bò nữa chế
kinh mà bờ giang hà nôn nhất cả hà thôn bờ na bờ nhất tăng thôn là nhất cả hà tâm bề giặc cao mưa hà khắp bờ na ôi tâm bề giặc hà nhấp bờ lắm nhấp bờ lệ na ha Cao thức Black nên mà năng bờ vô ha băng go lời bờ giang này bờ mà ngã bờ giang ha băng go lời bờ là là tính cười mà cái mà hay đó dắt cấp băng go lôi hà ra ta này hỏi nhúng da băng go lôi hà ra con quất nè lắm chạy chứ à còn canh cái tăng rạ này còn tại đây canh từng nè có mẹ rồi mẹ à chắc bưng cha cơ trẻ đã mang họ ấy lên nhà cái mừng lòng po nhà cái mừng nghe nhà cái mừng lên nè hả nhung ngạ chắc lại nè chụp hết máy đó nhau ấy nhau vào cô cười hắn hiểu việc mà việc lo vậy ê mà ta đang quay ta đã thấy mình có tay về nè giềng quay cứ ai thua hơi để mong luôn ai chè chia xe là ác hết rồi quý dân làm thì là ác có nhà bên đấy việc lao lầm là con cháu này thôi nữa việc lao nên đời hà đã rơi vì hạt lao cơ mày ơi không phải eo thầm đời chúng ta bộ hai plei là nên bộ đùi nè đã rơi quá lao như có trong nước tăng sâu bê nhau nhưng bạn ta mẹ lao lên chẳng mẹ đã gần hơn anh có tăng rạ này nhờ lệch phải vô tôi lui có mùi này nhờ cái liệt có tự mùi này nhờ giờ có mai dợ lại rằng rút có rung tung có mai lại rằng hầu vi có hơi niên có mai dợ lại rằng thì lại họ nó vợ ta hay dợ là còn hợp lên vậy vậy thêm hai thao lại hai ba nhà nhau nữa nun một cái này với cậu giờ có kít là phải vô so cái nên giờ nó kêu là nhà hầu vi đi qua là cái hạt nữa hạt lòi dơi hả phải vào ta ngạ người thân nghe chẳng hạt bây giờ đã rồi rồi mà chẳng rã ở việc bàn tay ta chị nhìn nè hơi đi nè ấy lại nhìn một phét nhưng đã lấp là hơi đi nè rồi chắc nhà có mai nhờ tôi lươi chúa phải mong nhiều vị mà ra nên cơ ta mà phùm lại black chắc mong lại black ấy chắc mong ấy là nghèo chừng là cá là chừng mong ấy chắc tách cái gì chừng mong tách nun là nghèo tôi chỉ là nuôi chừng mong là nghèo tôi nhập lên rồi có lên cái vị mà ra có hỏi có hỏi mẹ tăng cho mẹ tăng phi bên lằng nhô mà ta tôi rồi ta đó nhà cái rạ tan bò nhà cái rạ đây là nhiều kít nên họ không có mà hay nhỏ ta tâm bè hẹn bằng là nhô mình nhớ á như thôi đã sang ngueo hẹn mẹ ngueo không đã ập mẹ nhô nhiều bị mơ nhá nhớ lại không nhớ rạ thằng ra ở nhà nhập về nhầm bãi nhầm rồi có rạ có đều có rơi ở nhà nhập về nhầm bãi bánh bãi nhớ rạ nhớ đôi chẳng ai bố bò che bố lê che là chúng mình plei nhập bố cúp plei tôm như là plei tôm mình nhập ngã kê nên như chẳng có hai thứ lệ rằng có toa như chẳng có hai thứ lệ rằng có toa bị plei thua nhô nhớ mỡ đệ nhớ hết rồi lệ trục tệp
ยังแต่nuôi ta tăng số cái bên này thì nhau có mướn luôn ta tăng khắp đừng nên to rằng ta bắt mày lầu để ta bị ngoan nên không có mẹ lầu hàng bắt mày là ta cần mong ta ha bị pre ta ha đê từng mẹ rằng bắt rồi đang thâu ta ha ta đê cho ta ha ta bị pre này rằng mày bắt thua ta cái rằng bị bắt ha bị rằng bị bắt ha anh này là bắt nên bắt chắc hả ai lang gần bị bắt là chết cụ rục cụ ơi mà các mừng hẹp bật đại điện thoại thợ pre mình mà nhạc lao hãy gió thằng ấy là nhạc lào nhạc lao giặc tại giặc mà phải vô có mẹ đe lênนู่n đừng bị lao vậy này có khắp có lũ như hẹp có lấp nhạc lao hè cái ấy nhạc lao phút lệ thì hà thư hằng nuôi mình là hợp mà hết mở đợi thợ phần 2 như với vợ về nè phần 2 là có cả các lúc không có vậy nha bây giờ bảo hàm mẹ moi như ta cái câu re cái bị tơ bơ rồi là bị tơ bơ cái hết là cái có bị tơ bơ rồi chắc cái re có bị tơ bơ nó ble cũng như nhim đấy chứ như ngạ vào miệng gạch bơ cơ ha hai tơ lại đây chứ không hai tơ là từng krong moi không hai tơ là từng krong moi lẽ nhựa bột hào á ta như bố tội đã nghe đây có cái nhà gạo bố này là có mic bố có phát ra này có ít thì để miệng có play và có pub này là play cái shot chẳng bật không play pub chẳng pek chẳng ra mà bố bố dạ lấy ta ha tội ra mic cho là có đỡ cái nào đợt đây lắng tao nhà cái hẹp rồi có là tựa nè bác người bị nhỡ khỏe bà hoài ra mà nhà đây có là tựa nè ta ngạ tê dòng đôi người bị nhỡ khỏe bà đi ra ngoài hồi là ăn tạm có ngạ hết hơn tính nhưng bao mà hơn quá bữa cô ngốc cô lê mình đỡ nó nhưng bao mẹ ngạ ngạ vậy đây có anh tao nhiều à nhiều bữa đi hòa mẹ sợ cả thế nhưng cái giặc mày lạc này mẹ tự làm gì nè nghi giờ nó nghe thì ai thì tôm thốt với giặc mày ra ăn vậy đấy ăn lấp như ngạ ta gà kết như vậy gà như là nhẹ là bữa đi mà chế không chế đi cho đã rè bị món nào là đã rồi chế hoặc lao rồi vậy mẹ lại thấy nè phân 2 nhớ cô đã câu đã tôi bác cái này dâu lại ruồi lại là ngoài dâu hay gì nó cả tầng rạ nhiều bây giờ tôi lười chưa mong lúc nhảy bây giờ cả chậm
cậu hà niên cậu bói giờ đang rút núi đó cậu rút tục cậu bói giờ đang thì núi đó chắc nợ đã chắc ta thuộc mây hầm nê nơ nuôi nơ bận hà lệ bỡ sang canh có ya hà cười có nơ nuôi nơ bận hà lệ bỡ bay canh có mây hà krip có nơ nuôi ta mình nào blek việc rốt ở sạc ở cái nuôi ơi cao nên nuôi ơi tôi chẳng vơ biết chắc nuôi đó cao để cái cao biết lăng lên thay liệt địch nuôi nữa đơn hà lệ mừng nhau ha du bị năm đại đơn ngàn hà lệ mừng rằm huệ rang bị bờ gò đến là mơ anh giật Papa ha giặc nghe bát rio bị gấu đến Papa ha yo bu gần bị năm người đam ga nhập bể khăm mô đo đến đam ga nhập bể mơ khăm ngã bơ vô cái nhà nhằm tam rang bơ lô lâm rang mơ nó bể nó ba hát đi em ai nơ ôi cả ra tha đen tôi dạ ô đắm thơ vô ha đôi tổ yết nô chỗ hệ gặp giặc mà yết tôi bia ô ý chỗ ở mẹ yết tôi chỗ giặc mà hà nốt giặc ngàn hà khăm bạch chít hà lập giặc hà nào khăm mò hà yo khăm ray chiều
Hà bạp chẳng có mơ gia đình sẽ quê càng bố và đầm va. Hà bạp chẳng có mơ gia đình su quê càng dơ và đầm va. Hà chẳng có mẹ dơ ngã quê càng hùi và đầm va. Câu tăng sụt nó nhô chẳng đã một có nữa tập nữa. Câu tăng tập nó nhô chẳng đã tôi có ý. Câu chẳng thùy tôi nhô chẳng mẹ bạp có nữa tập nữa. Nhà pre lăng kháng ngáp chẳng nhô mẹ ngoan có ý. Có chắc nơ bàn tay nhô mẹ nhờ nơ nhẹ nơ tập nơ. Chẳng nhô hà tơ rê cao cả nâng nhô ya so đôi. Có chắc nơ ya ta nhô bị thâu thu nhẹ nơ tập nơ. Dạ Dạ rồi nè. dạ Cầu nhờ rèn hằng mê nhô eo cầu mò so nơ tập nơ. Cầu nhờ rèn thọ hằng mê nhô eo cầu em so nơ tập nơ. Ta rồi ha. quá là mà con mẹ nó đã cá lách in quá hay. Chẳng trẻ nhỏ mà hai dân chim đờm ha bà doan. Dân trẻ nhỏ mà hai dân chim ca làng ha bà đi. Còn đã ơn cái tạo thầu. Chẳng trẻ nhỏ mà hai dân chim thì ha bà nào. Làm dịch vào là ít không đôi to ít không số ba. Lắm đôi mà ơi bác ha gắn ya lắm địch nơ. Ly địch nơ câu hai vô gắn ya ly địch nơ. Răng bị mò nào bị hội hạ lùng giá đập địch nơ mà ơi. Bị răng bị bắp hai vô đê đang ra địch nơ mà Kelihatan ta guru. để địch nơ mà ơi hội giá krong ra để vàng địch nơ mà ơi hội giá quẹ vàng. Tăng ngã hiểm tơ la yết gao ya địch nơ
mà mẹ nó ra qua lo giật để ta bạn cả gia cao chân chim thiết nhau vịt lê bọt nơi na cả gia cao chân chim chong nhau vịt lê bọt nơi còn à trong ta hát hoa trên các ngã như các lê các nơ núi nơ bạn em lừa ôi cái bảo là này do hát lão rồi chị vào cơ chừng chim cá lang như vịt lê coi cơ là nuôi thơ cơ chừng ruế nhẹ hoạnh nhau vực lê yang cơ ê cơ chừng ruế vắt hoạnh nhau vực lê lì cơ nơ nuôi nơ lì cầu già plá để do có rong rơ cây chắc nơ nuôi nơ ya tôi cười cầu cây do có rong phơi vô chắc nơ nuôi nơ bị vô lê cặp vỡ lô mẹ cao lệ lúc từng đôi cao phơ min cao mẹ cao vô lúc tạ bạt cái nơ mẹ cao cả thấu canh lệch cao thuộc play tục canh là núi ơi nhô phi thầu nơ cao nơ nhung ya crop canh là núi ơi nhô phi thầu bóng cao phổ dạ dên canh ê nhô phi thầu kre cao phổ riêng kẹp lê là núi ơi cao canh nơ nơ lệ đã ca chép phổ tàu nên đôi cao canh nơ núi ơi na ca thâu đã tục nên đôi cao nơ canh núi ơi nó nhung ya hù chắc nơ cao nơ canh núi ơi nó nhục đã lực nên đôi rằng thị canh ya mơ ngã pre giat canh ê rằng thịt mẹ đầu ngan có lo đã tir canh nơ đẹp ơi nữa chắc lên mà ta liệt giá cróc có hồi là tôi chỉ đã này là che đi đã mang này lập che que phải mình bên đấy còn này trục kẹp đôi cái che đã mang cho cái bố hả vợ giờ
ta nghe ta ya vừa lên chuyện ta ya mà những cái kết là chị hơn hay ya cả tao bị tao ta phải chắc tao tao ai cho được men ta bị bằng lao so ta này về ta cứ ta sâu về rằng ấy dự nên ta phát tiếp ta lao chẳng rằng lăng ta lao cứ thịt bột rồi Bộ bộ như thâu ta bỏ hồ rồi mình cái có hậu bên này ta chơi tầm tre có cả ở đây nãy có màu prát nè lớn rồi đây này màu prát nè này có màu prát ít thôi chơi cúp hay thế Rồi gạo út đi không ấy bác hả? đi không ấy để cho nào bị thấu rồi rồi cái út rồi cái vẽ hay như bên Gạo đôi ta cút có hồn lại cùi nhăn đi như làm có hoài tầm tre răng rạ lên là có như rạ lên có bị thấu cúp có sắc riêng cứ như rạ là có mặt tay tre li có như răng có thua ở lớp tay ta nhung bình thường mình có bị hai lớp không sẽ tăng mặt đấy là anh có nhung tay có thơ hơi lịch nhớ cậu có khi hai lớp nhiều nhung đầm rệp bình thường có hay ổn mình lẹ mà sát cái mà bị có hay thầu có hay kiệt bộ có bị hay anh nhưng bộ có mặt tay bị hay cứ hay mặt mị có bị nhà tấp luôn vậy họ vật có mặt thừa mình bị đuôi mình mị cái thuốc thị nhà bị thầu nhưng mà này sang cô nè play còn hoa ra mình bị mờ rẻ chơi play nè play rồi vậy lật lại nghèo nghèo ra cái nhau tay nun có cả tơ nó blek nó tire great ta nun có hạt tua mà tách nun đó có hạt tua chèn nun bộ có hạt chạc cơ cái chèn là blek nâng cơ rồi nhưng mà tu gì nói em bộ này chèn ngoại hả mình chèn blek từng mình cơ là cả tao ta hẹp mày hẹp nhà tua vật mẹ hẹp nhạc lâu vật bạo rồi mèo vật chết rồi là như đặc cây ta tác này có lúc nên công việc thôi chết thế tôi là cái ngạn phải nhiều hơn khác không nhưng mất tôi là cái ngạn phải nhiều hơn khác nhưng mới nhiều rẻ không có bị bằng giang phốt đấy vì ở đang nói bị bằng giang phốt tại chắc là ngạn khác mà nhà hay như cái tạc mà bữa thưa em mẹ hốt xã khác mà đến đừng giang phốt ai nè tao nghe cái nhá đấy tao nghe ta sù bè ta cá lách chắc là ta mà học là nhỉ nhồi vậy ấy hiện thôi sù bè cá lách thì đã cách chắc là học là rồi dập nó đang khập dập chữ mà ra vỡ nó đang khập chập giang bên ta gầm phở đèn qua ta giật để ta vô nhập hoa để nè mơ ơi đang rẽ mừng ta chân lô bài nơ nè mơ ơi để trên ta bay vô coi nhà già là anh chắc rẽ chắc nơ mơ ta nói dễ hòa ya yam được nơ ước ca rợ nè mơ ơi ta nói dễ cam ya canh mắt nhà lên nhà bị mau mắt thầm bề tức ra nè chắc yên ha nắp ha khẽ đôi nâng ha nhôm bay lô mò
tam gra kina lo la kabo gra lo kina ơi cara này giấc in hẹn ao lại yeah. Nếu tôi ca na giá giá nếu tôi làm giá kinh tôi chết lệ nơ đập ơi cô thua ta bất cát người đang lên ngoa thấp ơi có chết lệ ta bưng nhắm nụ chấp nơ chấp ơi ai kêu thua ta bưng chào bưng của họ tao cánh rõ cao thọ phục thấp nuôi cao nơ cao bưng của họ để cánh nơ ai rõ cao thọ phục thấp nghi đừng nhớ kịp lẽ mơ bữa năm kịp nhớ thua mê coi nơ coi dâu dễ ai coi nơ coi nghe ai nhớ chức ly xe đừng nhớ rộn phía lâu Đợi đơn nhá. Đợi đơn nhá. như đó tắt tóc này nữa đó rồi sao ai đất một lâu chứ mình giờ tạm biệt thôi bố để này Nào đang hoa tâm đi bà cái quên cầu bỏ hoa bỏ nha rồi nào có tăng chê này đó đang giờ là mơ hoa bị thọ rót qua bên nơ nó bờ hoa chắc ngại sao mình tị vào đang hoa tự nắng mà bờ xúc giá định có nắng bờ đã lên hơi đắp định có nắng đoà và bắt hâm định đã lên tâm môn gây nó ta đã dễ thôn định nó mà ơi rất dòng này trời bay nó mà ơi ta lại hợp lại chất mà ơi dịch làng mang về ta lên chào rễ tha hẹp mà rễ định vừa dễ mà có cùng rễ nhan mà ơi dễ thế hạ bưng can định dễ dễ mà hạ cùng rễ hẹp rễ tha giấc rem là của dịch rắc rem mình ba của dịch kiếm ba mình anh ha ghê mơ đừng ai cầu rong phía cầu mình lại cầu vị là nhau hoặc là bệ sau nhớ nơ tép ơi quên nhẹ lệ từng đại dục
con đi nè nhớ tâm tre sang đã sang ấy nhà nào vợ nhang vác thịt tiết thịt chắc anh nghĩ cho nơ tấm áo nhớ lại nhớ bị sốc đi cái nơ đã đi nhớ bị sốc bết đi cái nơ bị nít nhớ lại đôi tri đi na đại giọt ngân liên ya kra hayit na yo hao phơ ta lên ta liên ya mai mai nóiว่าsau bên nè đã sát bị mày Dịp sách lời bà má ơi sách lên gạch lên dịp sách lời bà má ơi thu lên đủ bài nhập nghịch má ơi bơ bro na mòn nhật nhập nghịch má ơi hòn na nẹt anh nhịp pi nhỏ rỡ anh đã nô có bạp mà ngần sốt nhịp lại sốt bê nâng anh cầm ra nhọt anh đập mê hả đập thầm đã báo rồi đằng ta đó nhớ cái đó rồi à cái ấy hả là lại cầm tay lại nhiều bê nữa nào thưa mẹ phải chạy lại mừng vợ sao mình ấy ai có tiếc anh lăng dòng nuôi vẫn đập tạ lần lôi như cúc có sói ác số một tâm tre có bị gạt học ra rồi na có ác dòng nuôi nhiều nhiều cái tự dọn heo để ta xin kịp ngạ lại gì dòng thuê để chạy ra nhưng mà đang thôi chia xe là gì dòng nuôi nè xong vợ là tăng lên chán này bữa nhâm lại thơm rồi hả kịp bệ bữa nhâm thơm cái cũng hả kịp đấy là cái hả cái nhập bầu bả nhập bầu kêu á bả có khi ta có đã nhập bầu bả nhập bầu phó dạ thôi cho sạch nữa ấy cho sạch như rồi bịa tai hả nè nè bê nè bà con nhá bê thơm này bà con hay vừa lắm nhum lệ hà kín bể hà miên về nơ tâm cái hà nơ vừa nhum lệ hà kín chết bà bạ rồi đâu miên cách kẻ hà nơ nhum bơ nơ hà kín bó hà nê thọ cho tâm ơi cái nhịp hà dạ bò bột ngoài ta là nó ơn là cái nhịp kia đó là chê lô tự đấy ngày kia là Huế ghét đâm mong má ơi xa có thằng bà bơ leo bên
thôi em cái đầm theo má ơi mà thôi ngàn có nào chết em cái má ơi đua ta nào ple thôi mà gan mà ơi em cái gan lên là biết thơ từng á hai ba từng ngàn chung người từng là quên con mày chắc thắm ba ơi tập mong nhớ giặc kẻ krem con mày chắc thắm ơi tâm hẹp nhớ giặc kẻ bia nó ô nhớ bộ hồ lăng thèr và thấp nhớ thu nào ru tơ măng nhớ mơ nhớ bộ hồ lăng rỡ nặng và thấp rỡ dạ lệ tơ dạ soi tờ giá liệt thêm cả cách từng nhớ cái ta giá cả ta nữa nên nếu về ngạo người à chắc về bị ta lê có hô được rồi ta có bạn này má ơi giật kẻ bị bồn dắt huệ giật tầm bồn dắt nhờ kẻ bị quả mình ra lại có mọi đá mây đôi mưa ra lại có mọi lấy tay đôi mưa tao huệ đàn đài lưỡi to đôi giặt tôi tranh là hiệu giặt như ta tìm bay đâu là bữa nhớ là con cánh phải đã ấn như ta bị bắt tay đã nuôi là ta bắt tay cấp mệt là thuộc bắt tay này cô ta lúc đấy nha bạn giặt đi ai coi tranh thơ đi tao huệ giặt rừng hơ đi lỡ to đã ra đốt hà ê ôi camera ấy cờ huệ giặt giặt đốt mơ lỡ to gặp mạ đôi con huệ giặt nàng mạ giặt có ba lời giặt từng đuôi anh đâu từng hà bê tóc đây ta này hát nó bằng cô đặt mười đã hay thế lần tóc bê tóc này lít như thợ nhìn cái cái ta đặt này đã mang cái bê tóc này lên đặt lao anh cao che lâu cà phê ở bên để mà em rê bộ răng ra ya we wa nhỏ kệ thâu wa giật lại ta đã bị lại mẹ đang cười nhỏ mơ cánh nhỏ nè nào giấc mẹ đang lơ đầm theo giấc nhà tôi ta có ta sang nó chắc mình ở tập em tụm sao cái ru nhỏ thơ rồi tôi ru đã nơi dọa vợ cô riêng rốt mà ơi bé nhỏ thâu tôi bé ra tại cho nhỏ bé ra hao cho
nhà thôi nhô một lăng trâu đã nha ba ram nha nó lăng đã xoay nhô ga hai nhoi lăng trâu tơ mang hà lăng cơ nhô phi rơi ya lên bờ ra cơ nhô phi nó chốc ha bờ rục cơ nhô phi thế tôi hà nơ ra tôi cơ nhô phi thế hoi áo giặc rụt giặc nó cấp môn nhờ giặc kẽ lép chắc nơ nhờ một mẹ đại dẹp ta nơ nhờ tăng kịp ta lo cầm ta bị tóc lên ta tăng thia ham ra chơi cầm ta bị pa bát lên tăng thia ho ya có phải đây là ba về không nhưng cái bạn này đây bề thấp về cái bề thấp mà giờ đi lại tập môn cái tập cái lê có cả này có đây nhập phí có che phải có thể là như là nhập kịch phí về không nhưng vì không toàn lại lạc rồi mình có đó cái này của bội dạ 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 lima say đây che mình rót lại lên sao như là như là che hừ bội dạ dạ mình nào ha nào giờ bao khổ bệ đậy dạ có cái bề thấp ha mẹ đồng lên lại lấy cái bề thấp là giờ thấp cái lấy nhớ betul bang bawa đập ra harap cái giống harap cái cái đi câu hạ câu bưng phở câu hờ và câu cái cân nhầm ham thế câu cả bưng chứ nhầm mua phải câu bưng hai nưng mới nặng bưng cả bưng bạ cái nhé sai bah jarang yang bermak bạ yang ber gitu gitu ủa có lại đây nhầm mi cái đập chứ có tập không lo là cái mau đi mẹ nhiều à nhà lên nhá nhá rồi lại hẹp ạ gọi hẹp hả cọp lại mương cái dòng lên ra tăng pha cái lịch mua nha dịch là chết bắp còn hai này tăng pha ai còn biết ai còn ngồi hả ai còn ngồi hiểu hàng dòng nuôi mà tự mẹ ngồi học tự lắp mẹ họa cha sai họa hầm hay nhiệt cả lệ mẹ ngồi mà ha mẹ hả quay hai là những bữa đấy ý ngưng ngập ạ sẽ phê nhiệt đêm bên cậu người có phải lắp lệ hơn nhiều hay khỏe ta betul chị chỗ đó đây chị sợ mic lên nữa là người Việt Nam rồi bé chị bé hồi này chị đã rồi bé là hay tại giờ đã rồi vừa qua nó bề rạc cái hồi thứ hai không chị betul chị từng tôi hút canh chị là rạc ngạ kita ta ngạ kita rạc ta mày vô bê rạc rạc ai rạc ta phi dọc nuôi rạc ai rạc ta vậy rạc phi chơi ta phi chơi rạc vô bê đấy điểm ra đó vô vậy đi phi yêu cho mày tay rạc bỏ hoài luôn kêu bị bê rạc vô kre thế cho ta rạc mày về ta chắc phải vô chắc tựa cướp hai lại ta ngọt thấy chắc
cái ấy chắc phía lại sáng nọ anh nhím có đạ lại nên nhím tới hoài ta sợ ta lại bớt lời ta bị đạ ta bị lại bớt lời ơi kêu ta đạ ta chết cũng so còn lỡ rồi chú hành còn lại yeah ấy vừa lập lại cái lệ là đi chú cảnh lập ví dụ lập cái lệ là đi chú cảnh lập lên rẻ thế nè mà đây cái rồi này còn ha rồi này đi tua wow tọt lọt rồi đã mà rồi tọt mà rồi hoài mình ấy tọt mà rồi có mà tại mà bị bộ ấy có khỏe nên mà tọt bập ấy ta đã rồi vào nhau cái nên có rẻ tao ấn tao thẹo lại phải lời nhỉ kết bò nhân lệch nhà tăng rẻ nên cái chẳng chả mấy bị hào lá bưng to mà mấy ăn đợ chẹp cà phê ai bọ sang hả nhá bọ sang thôi bò đợ nhà lại lang heng hong ai có việc mà tao tạo huyện nhật lập lên mới đạt tao à tao này mở lập gọi lại nhà thôi đấy nhá gọi là gọi lại anh nhạc vị mà đã nuôi lăng và có sốt giờ mẹ con gọi lại thôi gì á đợi hả cao tầm tiết họ nó quậy vợ là con am họ nhầm với hay đã nhầm đấy ai là đại nhầm mình là nhầm tao nhà lăng có toàn quậy như việc bằng nghe là nhà lệ sao bắt bây giờ luôn á như vậy nhật vị tối yêu đã nhầm số ấy thao xịt pin bò ấy xịt tiệc thao biết ấy xịt nữa là ấy bị có giặc xịt là tao biết có đến là hợp tập thêm mấy à nè có xịt bò sao là xịt sẽ hơn tao là kết nè có vui nè bò có xịt mà cứ break cái tay cứ nhang cái tay lại có giặc xịt kia xịt cái gì có vui ha vậy cả làm bài để thao chết bà nhỉ ta chết mẹ chứ mà ta chết là ta bị ngan ta tăng thị nó tách đợi chứ vì ta bị ác phải hơn là ngan có mà hiểu xịt nuôi sao đã rồi đợi lại nên làm mà con chết có thôi mà bạn phải bây giờ phải hay mấy cứ tại cứ chen cái cặp bị thâu mình cái xịt chen ta thâu nhưng cái tay vô xịt là hay có đủ cái đạn cái ta ngại là pre lô thì bị dập chen vậy bị dập để cứ xịt ăn nên có đề là cái pre clock nên có chẳng có xịt đủ tôi là hay ăn nhà hoài ta loài được bỏ có cái ta được rồi á có bưng mà thằng con bưng lụi nhờ bây giờ ông bưng họ chạm đó là thằng đu vậy đu lập có cái nó bẹ bỏ ấy lập có vi nó lại sáng nhớ ha không cả ấp mang hạp lại ta bị thâu kia đạp lại lên ya lên từng phe nào mày ơi nhập về như này mày có tháo giờ có tháo yeah ấp về có nào á ấp có hôn có ấp mang hạp như lại chán nưng như tọp lao phơi mà anh lại thâu phe nó có đến này sẽ lên chuyện phe nó có đến này có hợp vị để cả nào đang chơi bà con nô trước á cái này nè bờ ra nghe on ra lại nhiều tăng phe nó có đủ như đã re bạn này có phe nó có sang lên như đó thế cô em đấy bị đó là xe bị đó hơn xe việc đâu ô như là nhóm bộ như coi như nào tay lần lại tiếp tài mình dọn làm ra tài lại áp tăng có như lệch như lệch nào lại cũng lên như đã đi xe có nô chả có nô play hết vì như đã đi xe block như đã bị răng luôn bị đâu phải nó xe bị đại vẫn là xe bao nó đệ nhiều bộ đây chứ còn nhiều cô các anh càng đại lơ được việc đâu ô phải nhà đừng ơi xe mừng giờ lại bà con một tôm bỏ huyên ơi là việc đâu nó bỏ nhụt bỏ nồng nè lên tăng đệ về ta bỏ ôn ra vị dọc là ta bỏ ôn em phải minh thơ là ví dụ kêu bác họ tăng đại bác tao mẹ có đều ta năng thôi như nó chú là gục này đi ra bơi rồi bị đâu thì đang bị tao có ta cái ta năng thôi ta pre chết nên ta nào có đâu về chờ là trời ta nó chú ta nhân thằng chơi nó ta thằng chẳng nào phấp nè gục này người chờ đang blo được nắm anh thằng nào
nhưng không được giờ đang lấy chết diện ai đang lấy chết diện anh lập tại nào đang có tao play nên tao mẹ thọ cắt cái nó nha cái nào hay chết tao sang hiểu rồi mẹ như tăng hẹp vịt thì mẹ như tăng phì tại nào có đâu cơ như phì hẹp vịt thằng ta để đại diện ai nên nhờ phụ rọ mày đại diện thôi để nên ta bị nhọ ta bậc ơi nào là đốt dầm chết nó đang nào là đốt dầm chết nó nhớ qua đốt đốt nhờ hẹp có lo chắc ta nghĩ là ơi là như vậy như cái rong thịt rè bộ ple tông hơi ple tông cứ ple tông bọn này ple tông cái này vị thao canh lên hả bọn hả tôm đi tôm mè đi tôm bê vị thao canh vậy hui nè cơ bên nên có hẹp có hoe ta cá lên cái chân bò gì chả mày nhăn bà lại anh ta là có thể ta thợ đào hoe kì ha đừng có thợ đào hoe bà ta thợ bò bẹ bò ít cười dạ có cái nhàn ta là dễ nó có câu nè bực họa nhạn từng họa bưng từng nhầm nụ tông cái lệ lạ con này có ai cầm lạ đã lệ sao bị biết là không cười thì chắc mình là đừng nhặt ta rồi cái nhàn vậy nè đừng nhặt cha là nhặt trái đừng yêu nhìn trai ta nhặt cái xu hoài dạ họ tôi bị cô heo bà bị thì hạ lập bị kiệt cô là chủ vậy hay đừng heo chạy thằng quẹp mày cả lôi he bữa giờ đang khăn bè tóc mơ rồi là cha tao giật nun này để tao nhớ để klep cả cô anh nhịp bị thao giật để cả ba cầu cấm ấy cơ cứ tê giọng ta lẹ tao cứ tê giọng ta lẹ ngồi vậy nun này có bị vô cô nó như vậy bộ như bị kén chắc như thế bộ như cô đây của thẹp cô lo nghĩa ở ghép vậy thì ở tabla tộc ở này tay nhá đập tabla thôi ta tự buồn nó rẻ bẻ bỏ hàng có dạ cái tem cái cả mơ của họ kẹp hàng họ tem cái hàm lên ở ghép tự như bị thao xạ sắp như tủ vị cả sắp như tủ vị hàm sắp mình đa tự như bọc có nhiều ru bị bằng ọ ta hà cái ấy cái nữa bà có dạ lại lăng bà có dạ có tự thua cái gì nữa bỏ mà dạ chen cả ta rồi mới giặt thấp để đấy dạ có cái mà bỏ chen cả ta là những đề ta thấp lấy ta ha ta bị thờ ta của tôi mà hấp chen rè nè thấp lấy nè canh chỉ cả tọa như là chị ăn nun giặt đi bỏ nên này điên này nhỏ đi bắt đầu nhận đang yêu ai ta rồi nhận sau buồn kê quá sau giặt phu cái làm cái nữa quá buông ngã to nghe như buông là tao vô hai làm có mẹ sau mẹ phu có một phút này phở lăng gùn căn có giọt có lẹo ngơi thiệt yêu rồi bị khít để cái sang yêu con đôi anh nè cái hết đau hay bị nè ta ngại sao anh là đang nạp sang ta cứ ta hạt chẳng ta việt đang hay giờ ta chẳng bập như thế bập ấy bập trái như bập bơ hơi thắm nhờ nhiệt rằng là nhiệt mong gắng nên như bị bơ nhé anh là con gặp như bị em ta ấy như kịch bộ các mẹ ta phải là nghe nói ngã mà nuôi thứ thảo anh là nhà tập gập như gầm nhiều bơ ta nhà tập gập lai ra nó nhiều bơ yeah nên như bị bị bập lai ra lợi tao sát bập lê chắc là lần có gà có dê nhưng luôn lợn ở tao mấy
nhớ dê nhung khang Ừ. dê nhung khang ta có đôi nhớ đeo đeo qua nhớ đè lại ăn nhớ nhớ nhung hệ khang giờ heo va cả tay nhớ lụp nhớ nhung hệ khang ăn Chứ rumah kau bị buah nhà kau. nhớ Có pet tapet plah tak mực bị răng eo. Có rai mừng play đi mừng mua rai đi. Có mực nhà rai bel. nhớ Rồi có rai tầm bre. Yếu như đại vậy đó. ấy Hẹp đi ta đỡ tiếp. ăn tao hay hủy dồn Ừ. nhớ bị là giờ có plah nhập giờ cả tao có va còn như tuổi đã có như ngạ hắn này là Nun à. ăn là Nun như roa quá hả? rồi vào mới có tu hạt lít ta tu hạt răng các của em có cái tao ăn là Rumah bị nhà hẹp dễ gọ tại đôi. anh hira nun cái hira lít hira trước cái có lại có ra bay bu tao có dòng cho cái giặc có cho nên nun ham có bu nhà chắc ra bay như nhà có pet pi tapi kan pet như tăng kỹ là ta ta phải cho ta lập như như nhà ngang gọi là có là như là ông kia cái năm tại cao rồi gọi là chứ Nun hoi. ai pi arak pi kết ấy chơi là có chơi này tè này dập lên nó eo là có rong cả toa Nun như cái chạch ha. cưng cắt nhà cái chết cũng được chứ Như thao quá như đà. nhà thầu là mình nói ai tăng dê nhiệt đề có nhiệt lên tăng dê nhiệt lên này eo đề này eo chả cao mà đề che phải nhô như vậy nhiệt lên cao giặc thì anh bị nhô mừng đã hoa chỉ này eo và có cái nào gọi là pram nhiệt lụt để vào hay vừa ra Thời nó mạ hàng ngàn nhỏ. nhiều ăn Mạ giá ngàn ngon hả? ấy tại hà vi kalau cái cứ nuôi rẻ vợ lần hai vợ yang nuôi lu cho mình cầu mình ấy tại cứ vậy bà muốn cứ là hay coi là môi rằng mông có thể nhà bên lần cầu mà mi có tăng nào bậc lẹ có cái này nhưng mà phải ra ta thua ta chắc là tao dê ta thua học rơi ta bị thao là Bị thao. là ta thua học rơi ta mình nè ta ăn là mi ok phía để mừng sang cái là có mang ấy mới biết ta có thể hè hiểu rồi nếu có tăng đơ không biết vậy để ta hạt thử để ta check Mạ như giờ để bị. ta có mẹ so có cái giặc bèo là mẹ so có cái gì mà nhập bèo có tọa là là nhiệt ngã không giờ không phúc nên có thầu của muông được có ta có nên muông bèo ăn có hụi mình nó ăn hụi lại là mồi như này không giờ là thằng con cả lấp vậy cho họ như cho hèn hong hả này giờ 12 giờ là cho họ như cho hèn hong hả này cả lấp ta bị thao mẹ của vợ còn anh xác vậy đã sạc tạm bằng 9 giờ rồi. Câu mà hát cái tăng ngoài khỏe nun chắc có sạc gì lắm ơi cái gì giặc khỏe lệ tại thời mà giặc sạc gì là Nhìn gọi lại đi. khỏe lại mình là khỏe bị khỏe lệ này bị quan tâm ta thế nên giặc khỏe lệ cái rạ cái giặc mẹ nhà khỏe lệ cái giặc nghe là nhà cái giặc rạ ta thêm cái để bị mau điện thoại hắn có bị chiếu có ngã cái ra có ngã ta thêm có bị mau điện thoại như là bò pha có chết nó như lịch rạ là có gì nó nghe là nghe rồi như lịch pha có chết có chê nên ha như vậy có ngã cái mẹ cũng kết có cha mang hình luôn chê từng lại dùng lại có ho có chạy klem cờ coi coi nè hơi kề có phải sang giang lên này phải ra bằng cà phê vâng thưa mọi người vừa giờ đang tạm thời thì để cho hai anh chị nghỉ giải lao thì Sư Lan sẽ đọc lại những comment của mọi người nhá. Mọi người bình luận đừng bình luận giống như bình luận những điều mà cấm kỵ trong YouTube nhá. Mọi người bình luận cấm kỵ trong YouTube thì YouTube sẽ nó xóa bình luận đấy mọi người. Mọi người bình luận thì rõ ràng hơn, nhiệt tình hơn thì YouTube nó sẽ cho các bạn là một fan yêu thích của Sư Lan mọi người. Sư Lan đọc lại từ sáng nha. Mong quá.
vậy thấu vậy gì À, chào Minh Nguyễn nha, Minh Nguyễn. khỏe quá Em đang ở đâu vậy? nhá. Tức là em thuộc là khu vực miền Trung Tây Nguyên ạ. Dạ. Chào Mama nhá, chào Mama. Vâng, Khỏe tầng nào thì bao rạng nữa em nữa là thì bao học béo sinh lớp béo ơn mới vậy. Không, em nữa là không học. Em nữa không học đâu, Minh Nguyễn ạ. Em nữa thì nó bị tật từ nhỏ nên không không đi học được. Trong, dạ vâng. Cảm ơn Minh Nguyễn nha. Chúc Minh Nguyễn một ngày vui vẻ. ta chạy lên chừng ta chè thằng ấy ừ. Tây Trần Thiên. Mi phôm. Cơ Giờ mi cứ tọt ý nhập nữa hả? là là Mi cứ tọt đi. người ở tao hay hấp vô hắn này hết thế tao dân làm việc về tao này thế Hai người đang hát đối đối về tình yêu. Dạ đúng rồi. Ly Đăng Hoàng ạ. Hai người đang hát đối về tình Trầm yêu. minh vợ mơ mà thầy đang lọc lâu thôi lọc ba Nguyễn Văn Nam, Nguyễn Văn nhắc Anh cái Vũ. tay vậy Vâng, chào Nguyễn Văn Anh Vũ ạ. Chào Nguyễn Minh. Mỗi người bị khiếm thị. Đợt này tôi mua đợt nơi tội đợt thật. ôn mua đợt nơi Đăng ký hả kênh thả like các bạn. Dạ vâng, cảm ơn XVT Nguyên Minh Lê bỏ nữa CDK nha. Cảm ơn bạn đã đăng ký Em lâm theo á. dõi kênh nha. Vâng, đúng rồi nè chạy lẹ chào Nguyễn Minh nha. Vâng, chào Haha X5 4 Tây ạ. Chào Thuận Thích 1187 nha. Chào Thuận Thích 1187 ạ. Dạ vâng, thưa mọi người, bây giờ là 3 giờ chiều, 3 giờ 56 phút chiều rồi mọi người. Đã like rất là lâu mọi người. Bây giờ 3 giờ 56 phút rồi. Chắc tầm 4 giờ rưỡi thì Siêu Lan sẽ tắt ra like, sẽ hát còn hát còn phần C nữa, phần A phần B xong hết rồi. Gọi chào Thuận Thích. Lê vậy hẹp hoàn tôi đừng có mau mic có tôi bị hẹp lại phải lời Chào Thà Đừng Hứa. có bia là đừng cứ tăng hẹp có bia là hay trả lời lệch nhà tăng rè đó. Chào Nguyễn Phi Duyễn. Đừng răng lặng Chào Bom Ra Lan nha. Chào Ra Lan Bom. Chào Cơ Nguyễn. Chào Rinia. Chào Rinia 2102. Chào Y Miên Mlo. Chào Như Ái nè. Cô hát bài gì vậy ạ? Dạ vâng, cô hát bài tiếng dân ca trên đây mọi người. Như Ái nè, cô hát bài tiếng dân ca trên đây. Con không hiểu. Dạ vâng, chắc con là người Kinh nên hay là người Ba Na thì nên con không hiểu được tiếng trên đây. Đức Ninh Nguyễn, chào Đức Ninh Nguyễn nha. Giá Hào nè. Chào Giá Hào nhá. Giá Han, Giáo Hào Bình Thuận chỉ là không biết đọc tiếng luôn. Chắc Giá Hào Bình Thuận là tiếng Khmer, chắc Giá Hào nó tưởng anh em mình là người Khmer, không phải đâu. Mình không phải là người Khmer. Mình là người Gia Rai nhá. Nè, nghe ta. Dạ vâng, cảm ơn Thuần Thích đã giải thích cho họ bệnh khiếm thị. Trước mặt là một mảnh tối, trước mắt là một mảng tối. Họ hát tiếng địa phương, dân tộc thiểu số là một trong những hình ảnh về cuộc sống bình yên. Dạ vâng, cảm ơn Thuận Thích nha. Cảm ơn Thuận Thích nha. Chào Hiên TV nha. Chào Thiện Đức Trần ạ. Bây giờ là 15 giờ 59 phút rồi. Chuẩn bị bước vào 4 giờ chiều rồi mọi người ơi. Chào Diệp Thị nha, chào Diệp Thị.
Chào DJ Robert F nhá. Chào Baba La Lai nha. Chào Baba Lai Lai nha. Ừ. Chào Varat Mắc, chào Quảng Nguyễn nha. Ừ. Chào chuyện Phong Đại bỏ L5 vơ nha. đừng đặt chạy Chào lên Yến nhàn Ca. tôi chả hay Chào Yến Ca nha. Nè. Cảm ơn Yến Ca đang Dạ. xem ạ. Vâng mọi người, bây giờ hai anh chị đã đi vệ sinh xong rồi. Nên chúng ta sẽ tiếp tục cùng nghe bản dân ca là bản phần 3 là phần cuối cùng mọi người. Hai anh chị sẽ hát tầm 4 giờ rưỡi hoặc là 5 giờ kém. Hai anh chị sẽ nghỉ và nghỉ giải lao và nghỉ ăn cơm. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục nghe giai điệu dân ca cuối cùng nhé mọi người. Vâng, cảm ơn mọi người đã theo dõi từ nãy tới giờ. Cảm ơn là 152 like của mọi người nhé. Cảm ơn con mắt rất là đông đang xem theo dõi kênh YouTube Siêu Lan nha. Siêu Lan cảm ơn rất là nhiều. Và chúng ta tiếp tục nghe nhá. Siêu Lan sẽ cắn lại mic. Không sao được kìa. Không cọ vào được. Cọ bạn. Tay rồi là. Rồi đó. nè mẹ chị Đã chào rồi mà. Đang buồn như đây tao tới. là ta có thể ta họ say chừng họ say chừng của em về này có Chè ra ha, bật lên. ý phục lấy thì đời Lấy ha. chị hạt kê hay là Hay là được. đặt cái thao ta lê ta phong minh mà thằngนั้นchị hạt kê về lê thằng phong minh rồi ta chị thừa ra thằng để su su ala behri nè gầm rê đoa kênh ý có nghĩ nói dấu mà ơi gầm rê lo kênh ý có không nào nhà mà ơi gầm rê ba kênh ý có bấp sang ha giật ơi gầm rê đa ma kênh ý câu bà nào nhắm mà ơi gầm rê năm kênh ý câu nào không trùng gầm rê du kênh ý
có tăng vị lối rong bài mà về đây mà ở có dòng đôi hai về bài giam đừng mà ơi ta nói chi giam đừng đừng mà ơi viên lại thảm giá kính đừng quên ơi mà ơi ta hành tàn quên cô ha nhà nạ sao ai mừng chú vậy cô ha nhà nào nụ dịch bị vỡ mình ai đất dịch đó yêu dịch ai mà ơi em đất mẹ dịch đó đêm mình mà ơi đã tìm mình nâng rơi thơ rơi tắm mẹ đá lê cao nơi làm lê clau canh tắm mẹ đá lê mô nơi đừng ta bị chân sang mơ nghĩ viết lê rọc chắp hơ quê mình nhớ mơ cao đã chừng xếp lê ta thuê giọt hai nẹ là lái thấp ơi xếp lê qua ta thì ai hai nẹ hel hò thấp ơi nâng lấy cho ta tung phố che cúc quê nơ hà thâu lấy câu môi plei tung pi bre câu thô min nơ hà thâu min câu môi plei chớ hà đê câu bia đẹp ơi hà thâu mình dạy mò kỳ hè hà đê đeo trúc đắp ơi răng lăng câu bi thâu bố khô răng kịt dọc lên câu tăng đê qua lắm hãy răng kịt cho câu nơ câu tăng ngồi vô nhớ mấy lúc trên sắc răng y câu tăng vô ca trắng mấy lúc trên xe răng là thấp ơi răng bố lệch dịch viên lê phải răng ta hạ vỡ tắm tao y răng bố lệch dịch viên lê phải răng chấp vỡ tê coi là chấp ơi để nhập thơ nâng có run thơ mẹ có tê rè thành ta đừng mà ơi gấp bê lệnh đó ha ta đừng cầm là chua giờ kín ta không tê cái lê tăng lạc lâu đừng có tội nên dọc lên lên dịch thị đê tội đê tao bố phật cửa ta đời
mầm định khâu tê ra hà đỏ mắm định mà ấy mi đang gầm tòa ta định trên ba cao giấc ý nhã nụ rừng tết nhã nụ mệt mai ý nụ mỏi ngoài mà ấy pháp đệ ngày ngày định mà ấy to pháp gà này ta định mà ấy tên đó ta định tôi định vợ hoa cầm chạy đấng nhất tôi đang ố đó ta thì cứ bác định đơn nhất tôi nào đang khát ta không có đủ định ngoan định đang uống ra ta không ngoan dân ta tê đang lan ra ta tự dân mà ơi qua ta mẹ mắng gặp bờ to hàng rang đã chắc ý rang hào nát Thôi đừng dịch xác thôi. mừng rang là chắc ý bị trẻ ta rú chắc ơi mà ơi khẩm đoan dạ mà mừng rõ ra này còn dịch rõ lời ní ta không doan mày còn dịch rõ dân sáng cánh ta ra bên ngô định định mà ở dịch về tổ ba định chắc mà ơi dịch huệ hoa rơ mầm Thật là mình cảm ơn là về cảm ơn đấy chị em ơi. Tôi là phụ hạnh phía về cảm ơn rồi. Mau ơi. Ta không kinh mà ai ra ta lên đích cầm ta bay chích dắt em khi ta đưa quần qua đích Ai lắm, mau ơi cao tính ha. Lại vậy để cao. Đừng mau mau sang đó nị phơ min tập ơi. Đừng cao mau gia đình tua ta thọ chế đích nơ. Đừng cao thọ viên lý ta nghị phơ phập nơ tập nơ. Cao thọ tập nơ tập sâu bệ bừng hoa lợi. Mẹ ta bị thâu của cha ta mừng rằng ta đưa ta nhà nuôi nạp pháp mừng rằng ta chích ta y mà kẻ thành lệ nhắc
răng nhá mình nơ mò pi bồ thoa ta mi răng ai giờ mình nơ tép nơ. Đúng rồi, chính xác. Chê con nặng nuôi pi giờ răng nhấp bờ toa ha lê chê con nặng nuôi ca bé răng tép bờ tập lê nơ. Ra cầu thôn tơ tép nhung tay nơi lại cầu mai ngã cây nê hăng răng thì mi nơ tép nơ. Hari pre đừng ya phá nhà cầu thọ bị đích nơ đừng rang lại chu riêng mò cầu qua rồi thì rồi nhớ nơ. Sách cầu ra hiệu rằng nghe có biết là không to nơ ấy sách có mang chân sang nó có biết là không trú đừng ơi đừng cầu thì thầu bố có tăng biết là không mau nhớ nơ. Cầu phi là heo cha đừng răng ra nhiều phi ôi tép ơi cầu phi là heo đừng răng trôi lệch nhô phi ploi nơ tép nơ nữa. Là có bữa nay họ chia sẻ Cầu rơ ngập na ý dâm thơ ha kênh ma hạt này nơ đoa bá dâm ma ram kênh nhập định nơ răng án đoa ta liền nhập. Lập răng mong tòa ta chấp tự riêng định hưng lập tòa ta răng riêng ta chấp ta là bà hình nhập mã ra ba dạ có chẳng răng mực dạ ta chẳng răng ác mà ơi ru răng chắc đoa ta cầm ru thôi vô tôi đang ngõ đang bị máu số coi vô tay hai năng khổ khổ lo ràng như này bởi mà đừng ràng yêu có nhầm bé đi đi bị nhỏ ta hãy anh to nè mà ấy quá cọ tớ tăng giật chừng lại ba to nè quá dặn bỏ nè to nè cơn mà ấy ta tăng tuổi bỏ nè ta tăng đi bỏ khăn cơn ta ra nè mà ấy ta bị quẩn ta chẳng đỏ cơ nâng vai nè đừng ha tăng có thúc ha chém nè ra răng đừng ha tăng ta ha mau nè ném
tăng chậm thọ cây bé nơ ngăn lệ nạ đã mới nhô tổ nhập mỹ nhô ấy ngăn lệ nhô đã mới nhô hội nhập mẹ mình là đẹp ơi hai em phải chơi với nước này định buồn hai sách lại ấy tìm ta nó bị bắn bị chắc ô nơ sách lại ấy lăng phá như bị bắn ở đi ô nơ cái ni và nhô thò mình để nhô chém là đẹp ơi ăn là mấy chị sẽ bấm dập anh em bậc hà phúc cà rem hà hoè bậc lẽ mình nơ màu hà bị cà rem ít hoè bậc thập lơ lê là đẹp ơi cặp ấy lại bưng chắc nhớ nhà trên học có nhớ ấy cặp ấy lại mừng chắc nhớ bốc trên đỉnh nhớ nơ bỏ nhớ Việt Nam anh nhớ nào cộp chắc nơ thép nơ đừng lại chỉ phùng rôm nhớ lặng sẽ mẹ với hệ nơ đừng ai bị màu ta nhớ lặng trình mỹ nhớ là tâm ơi lắm bài nơ mà ơi dễ thành lắm bài lại bài nơ gồm mọ theo dập tặng lại bài nơ đâm lại tôi nhắc giỡn lại hà không về bia đừng lại hà nhắc về qua ta mã ngán mời hơn nó đi mà ta chừng ra ê mày tội chứ cái mày chê chụp họ sai mà hôn mày lẹ lại hôn là rồi định ple tuổi đã rồi ba hẹn tội giặc ple ple không tôi tô bị tô hàng đâm lắm và đã cao ngoài biết thăng cánh có giang rồi về nơ cao hoa say hăng cắm tăng cục lắm về cao bưng nhầm hăng ấy tăng cục mật này là chấp ơi mỹ cao là bờ ngân để có lẽ ô ngán nhớ ấy cao cha chê run rán để lẽ ô li nhớ bị tao lại chị bị tao lại hả bị tao lại ô hả chị bị tao lại ấy sao tổ cậu không biết sắc là lâm nó đặt lập em là ủa nha thật là ô lên
chế premi câu đấy rồi nó lít quá của bà Hoa về nè ta đi giải lời nên bà bánh về bà bạch cần hả chế premi câu đấy câu lệ ôi lúc Đừng. Đó. Đó. nữa anh tính về này về học lão ở về này giờ nâng bốc hòa Hà hiệp giật ngỡ ra câu giật mò Mỹ hà hiệp giật ngỡ bi bre quê hàng câu mà ơi Mỹ hà yêu giật ấy nhớ thở ô ngam giật ngỡ Mỹ hà yêu ra mừng lắm nhớ thở lại ô lê ô không biết lao ơi nhung ấy tôi mà ấy ta trẻ ha tôi giật mà ấy to ta mười nhặt ba đã được hà lúc mẹ bơ mình lại mẹ có biết thôi chị ha tập ơi nè bơ mình coi nhà biết rồi chị anh tập ơi nhiều đêm mình tập ơi bơ lấy tua ta đây tôm tao bơ nhặt nè tập hai nị nhà ta tập ô ha ba bơ chăn lê cái hai nị nhà cười ha nè tập để câu chắc ngã thế nên hai nhà bọc về lê cha ngã giọt nên nhà cơ tâm ơi câu thọ nhớ tâm ơi hăng anh nung nà câu đôi câu thọ nhớ tâm ơi tua ta nung gió đất nhị câu tâm khơi rồi tâm ơi tua ta kia nè câu đôi nữa rồi hả rồi hay vậy hay vậy mày là ngon ô ngon gì té à rồi bài nhau ha hả bài nhau ha hả cả bà để lan ha anh ba nên là cả bà như nào bà ấy bà đã sang mẹ sang kia đã sang như thế như lại ghế hả như lại ghế có vị có lấy cái tự mẹ sang ghế là mẹ hàng có ấy đều có lại ục ngàn của ngàn nhá là ngàn vạ còn chè phải bỏ ngại kết màu cái lẽ vạ nhau lắm vậy nhá vậy ngàn nhưng vị thâu ngạn nó đấy bỏ tận ngàn người ta có đội hậu anh mẹ đang làm ti hoa sar plit mình về hả anh mẹ đang làm ti hoa của sar plit hoa kết về hoa mình mẹ nhờ cột lại nó mình đi gần thơ nhớ chạ bút vị gần thơ cột lại ra là mình đi gần thơ phải là tự cấp có bị đâu ngoài có cấp có đừng có quệ bị đâu ngoài tao có quệ bị mẹ có rạ lứt là để dòng lạt có bị cái đấy Dạ rồi ấy. Rạ rồi Bây giờ nãy tao vào đây mấy ai tao phải nè có bị tháo tao mừng nhụi nè cái tao ai được anh lấy tăng giờ hoài ở đây chặt kìa rồi thật nhá tao là cái thằng nhiệt cảm nhiệt tao tăng lẹ tao tăng lẹ tao răng tao mày lắc ta tao là cái kia tao cho tao mày giật lại vào lời ra
pahaget eh bị heo nó tỏ bực Người nha. răng tở lạc mà rẻ Ai sẽ lên đất mà nên không trả lời mấy bạn nữa nha. Xin các bạn ủng hộ một like nha. bái quặp mà biết làm mà chừng họ say vợ lẹ không phải mị vợ lẹ bạn đẹp mới đẹp để cô học rồi hả nha đẹp để hết là kalang anun say re al kayak pamin le payu so kakai hat hari tua bo bà bọ ha hari hat tua bo ô lúa có họ bọ đó rồi apa tua hari hoài bị hari tua bo bị lợm rồi có họ bọ đó rồi apa tua hari berapa bị đợi họ đây cái này đợi đó rồi này còn ple tầm ple ya kama mah bel al anun kama mah bel al anun kel nyare to hang me kai ro nya ka thau gao anh kun kat hat bị hat tay bị nhum mình hon nyare kai la nè đừng nè đừng đừng nè đừng nè cô mẹ tôi ra như tôi bị gan nhum tay em bị gần phải rang nong nhiệt lên trên bả tôi ngã kia rang bắt ta tăng thừa cái nè gì nó mau rang hẹp rồi tuổi hiểm hà đấy hẹp lắm em mình là câu lại cái rạ mẹ tôi câu lại trong nuôi hang là nhặt lao nhật bao nhặt ấy câu bên này ấy thế câu bị thao dựa đi hết buồm ruột gì gì hết rồi Em biết ha. mình hoài đã này ta thôi mà vẽ nhưng ấy ta bị chế ta khôi vào câu Nhớ. là có ta khui hai bị thao khui lâu mà tăng số cái nhưng để bị thao khôi em biết bật bật tay bật con hai đang khui bề mà tăng nhưng mà cái câu nhưng tay của bác ông của bác tôi anh ấy sẽ khôi vào câu lẽ anh thì ai đang cái lắc khui bề á sẽ tăng mấy anh đây lăng ta bị thao bùa để ta cái nào nó hoài biết ta cái đồ có khôi gì vậy mà chuột lại bề ba là chuột lại nắp như nên bị sẽ được có lại mang cái thằng anh từng là bị ta khui bấm lưỡi ta khôi pli nhưng là nó là ra gật nó khăn khe biết là khăn khe là cho ta khui cho bị ghê như cho Bụng á. cách ngọt nhắm là cái anh rẻ hay chắc có màu bẹ nè cái đơn ngọc có ăn cái là hết rồi lâu ê Nuôi bụng màu này. cái nó nhưng mà là chạy là hậu của tôi đây là tăng màu là đơn đây là ngọt ngào như đồng thôn luôn ngọc thùng thôn á chút máu Chúc à. ấy ta cái cứ đây là đơn ngọc không ta cái mà thịt thầu phẹt rồi rồi ăn được ngọt được hầm rồi Tiếp theo tôi lấy gần nó lấy gần các lúc. hả Lấy cùng anh nhập này tân. lên Để gì nuôi. nhẹ thế Chơi gần nó chẳng phải tăng gần đặt anh nhập thoát lúc tiếp theo. ấy cái kia yuan ấy cả mẹ có hẹp thằng nghe giờ đã plét là có việc bắt hẹp yuan có giặc plét là biết thao cái hẹn duyệt Hôm nay nơi ta ra lại kêu gần là duyệt cái thoát lúc bị ăn được á. tại này cứ yuan hẹp vậy Cái đó là gần là bạn lạc. duyệt năng Ih, cái chào bro mày đấy chào anh có hẹp yuan cái chừng nơi là có rắc có chơi Ta có hôn nhưng mà ta này. là lại mà nói dân cho vui dùng vui Nó dùng cho vui, nói tiếng kinh người ta biết hơn. cảm ơn ban chơi vui vẻ Ít gì đấy. duyệt hè năng nuôi tôi nhớ rẻ ở đây nhà cho ông lút tiệc ở bục rồi đi yuan cái nhím nhà nằm bà ha thao đẹp là nó thao mình lại cái đồ có thuốc liệt có thuốc nó có tựa bia là phải hàng nhiều này mắc quá mặc quay nổi vậy nữa đó mà sẽ tan nên ble nó show hang mới biết anh ta bục rồi nó màu lơi ấy mày
là phải có tôm mà hay giật cả thôi gà Dê đó. có pro nào chứ non ta cảm ơn mấy bạn nha đã Bữa đó nghe ra đeo tôi hằng nhô. Ra nghe ra đeo tôi hằng nhô là. Nhà lại cái mê nào đeo tôi hằng nhô nhà ra. có đang biết thôi có là thì hay lây ra 2 vợ chồng nè. Nè mau vậy đứt quá. cả tôi bị ăn Dì dịch cơ hết mẹ đây thôi, na kau dì mẹ hút thôi ấy. Dịch cái giặc nó cũng rõ là hết lùi mị tôi lấy cho. Vậy thôi nha mấy bạn nha thì em lôi lơi là tròn lời Hả? tầm tròn lời Hả? biết trả lời ta hoa hương lời Có mồi hả? ta ra ta này lau bao hàng đã đạp lôi bao nun đằng sau nè ta black lau bao được vợ năm bao ta bưng ba bao mọi chuyện về hàng mới Rồi đó. Bữa lại chẳng ai tầm có rạ như vậy họ lại chỉ không chơi re pi nào pi re đôi không mau trên tập lê hang mấy có mẹ đáng rạ hàng vô nghe gì có bữa mình cơ tập mau trên lê hang tôi thử lần hạp lên hẹp phải bị dễ thạch giờ tôi không thạch cái thạch đập là lên còn tốt có như nghe có lại đừng lên còn tốt với lại nhà hình hang còn là bị nhớ hẹp nhớ lại nhớ mẹ phải hẹn cầu phok anh có thâu mà nhớ mẹ phải đua họ lại có lại em không biết cầm đũa hay đã ai điện thoại nhỉ tổ phải là phải làm mãi lấy gọi thoại đấy nắng còn anh có thể là thành nhịp lâu hả ghét để cào á hả hẹp mừng bà ghét ha hẹp mùi ha hay lôi lôi hay cho gật hẹp này hẹp thôi nó bị hết mở qua mở giờ thao qua ngã đơn có gì bị lại là thay mà nó như vậy gần bữa ta thay của lời của bạn của đền dọa rên con ha lôi bên trên tầng con một ba hết cả vợ rồi lại hẹp lập nữa ấy jadi ke pi ko ifi cha le tang ra tai lu tiam nui ba sang ấy gặp ôn canh vừa lẻ mày te mày lệnh hiện đá có khơi ôn xong nhô từng lên nhá hay sẽ tắc lên quá lên những cái lít rồi ghét ôn lẻ ôi bị hết bọc sự xe cài nhá bây giờ là chắc bố ba hem hẳn đơn về khinh hem để để bà con thằng ra ba
bé lên đang màu này hả bị màu nhà lệch tâm thế lệch đoạt lâu đấy nên lệch nhà nào nữa xe cài ơi hả trả lẻ này ngồi lắm à là trả lẻ này tắc là mấy giờ chuyên riêng kìa ấy quậy thưa cái chuyện riêng rồi một đang quay quay lên tắt điện thoại và mùng này là phim thôi chuyên riêng thôi chuyên riêng thì bị ảnh hưởng này là ấy như đề chả chơi lệ thì nhà tăng cục lưỡi ngon một lúa mua nó nhờ đã lại tao nó cái tập hè lại hay cái là sao tao hiện nay xe có nhanh nhất để có hứa bà như đã đoạt lo đây có na tay như vậy giật chối thì giang lát mà ai cả mà nè sao cái đề việc mị cái đề lệ ô nhà cái mẹ và có lên cả nhà lệ hẳn ha ok chơi lệ này nó tanh tao mình thôi đây thì bắt đầu họ đặt leo hả nhá đặt leo bắt đầu tắt mic ra mà cái là muôn ấy nhà hẹp tụi nó company có mấy đăng tới hả chính là có nhiều ai quá có nhiều ai quá ai là chơi chắc giờ là ta chính nhiều lô luôn chính thế này cả là từng từ một thời gian từng có mừng của nhà chơi từng ha từng có mừng chơi có theo dõi ha theo dõi kênh theo dõi mừng thường có thường phát lại thường 12 giờ trưa có phát lại mà 2 giờ trưa tầm 12 giờ trưa mình phát lại fan mới vô nhiều quá để mình chào fan đã chào Vĩnh Lê nha chào Mạnh Thúy nó chốt cái đây là đầu lại chào Vitaly Wood Harisim chào Mai Mai Ngun Nhật Thế Giới chào Quan Phạm chào tất cả mọi người nhé vì bây giờ là thời gian bây giờ là lúc là 4 giờ 42 phút mọi người giờ hai anh chị này đã like rất là lâu rồi một khoảng thời gian này khoảng thời gian mà song cả không bao giờ hết được bài hát ạ mọi người ạ thấy kia không nếu mà chúng ta thì chúng ta hát chắc tầm 15 phút hoặc là 20 phút chúng ta mệt rồi nhưng mà hai anh chị này không bao giờ mệt mà tiếng hát của họ vẫn trống treo đánh đàn càng ngày thì càng hứng càng hay mọi người ơi giờ mọi người nếu mà thích theo dõi kênh YouTube Solan thì mọi người bấm like chia sẻ nhá và đăng ký kênh ủng hộ nhá nếu mà thích theo dõi kênh dân ca trên đây mọi người cũng có thể theo dõi nha chào Ái Giao nha chào Ái Giao bàn đàn hay quá dạ vâng Ái Giao cảm ơn bạn và vâng phiên live hôm nay thì Solan sẽ tắt like nhé mọi người vì có chuyện gọi là cho hai anh chị nghỉ tắm và tối rồi chuẩn bị ăn cơm rồi mọi người bye bye mọi người bye bye thôi à bye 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 rồi thôi nha bye bye mọi người nha bao nhiêu